Diệp Hiên, điện chủ Chiến Tôn Điện. Ta chỉ hỏi một lần, Đường Vũ San ở đâu? Đường Vũ San, tổng tài tập đoàn Đường Thị. Là ngươi, Chu Đại. Chu Đại, thư ký tổng tài tập đoàn Đường Thị. Đường tiểu thư, ngươi sao vẫn ngu xuẩn như vậy? Tất cả những chuyện này đều là bẫy ta răng ra. Tên Tần Thiên mà ngươi yêu đến không cần mạng sống nữa, bất quá cũng chỉ là một con chó dưới váy ta mà thôi. Phải rồi, còn tên vệ sĩ nhỏ bé đáng yêu của ngươi nữa, ngươi đừng mong hắn tới cứu ngươi. Bây giờ hắn tự thân còn khó bảo toàn, nói không chừng đã mất mạng rồi. Ngươi muốn làm gì? Chu Đại, ta làm quỷ cũng sẽ không buông tha ngươi. Dừng tay. Tiểu tử vô dụng này vẫn chưa mất mạng sao? Chỉ bằng đám tôm tép này cũng muốn làm ta bị thương sao? Tính ra ngươi cũng có chút bản lĩnh, nhưng vậy thì sao? Thấy chưa, hôm nay 4 cao thủ thiên tự bảng đều ở đây. Ngươi và Đường Vũ San chắc chắn phải toi đời. Chỉ 4 người này cũng xứng sao? Cuồng vọng đến cực điểm. Giải quyết hắn. Hãy để đôi uyên ương khốn khổ này cùng nắm tay nhau xuống địa ngục. Vũ San, ta đưa nàng đi bệnh viện ngay. Không kịp nữa rồi, ta bị thương quá nặng. Kiếp sau chàng hãy bảo vệ ta nữa, được không? Vũ San. Tiểu thư, đây chẳng phải là nhà ta sao? Ta chưa mất mạng. Không đúng, ta trọng sinh rồi. Tiểu thư, ngoài cửa có một tên ăn mày, quản gia trang viên Đường gia. Tiểu thư có muốn đuổi hắn đi không? Chào nàng. Nàng chính là Đường Vũ San phải không? Ta tên là Diệp Hiên, là người ông nội phái tới bảo vệ nàng. Ngươi làm gì vậy? Ta không có đụng vào nàng ấy mà. Ngươi là ai? Sao dám xông vào Đường gia? Cút ra ngoài. Diệp Hiên, lần này ta sẽ không để ngươi rời xa nữa. Đường tiểu thư, chúng ta hình như là lần đầu gặp mặt, nhưng nếu nàng cứ như vậy, ta sẽ không khách khí đâu. Bỏ bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra. Tiểu thư, đây là làm gì vậy? Thôi được rồi, ngươi ra ngoài trước đi, nghe thấy chưa? Tiểu thư bảo ngươi cút ra ngoài. Ta bảo ngươi ra ngoài. Nếu ông trời cho ta sống lại một đời, ta muốn cùng ngươi bắt bọn chúng trả giá. Ngươi biết nói tiếng bụng sao? Không phải, ta tên là Diệp Hiên, là vệ sĩ ông nội phái tới bảo vệ nàng. Kiếp trước sao ta không phát hiện ra? Diệp Hiên lúc nghiêm túc lại, đẹp trai như vậy chứ? Không phải nói tiếng bụng, đây là thật độc tâm. Đường tiểu thư, chúng ta đây là lần đầu gặp mặt, vậy mà cô lại ám chỉ tôi lần thứ hai. Điều này không ổn lắm. Tôi không có. Anh đừng nói bậy. Trông thì lạnh lùng vậy mà.
Hóa ra lại bạo dạn như vậy. Đường tổng, cô... Chuyện gì vậy? Tuy tôi không phản đối việc ở bên Diệp Hiên, nhưng mà nhanh quá rồi đấy. Đường tổng, tối qua cô đi đâu vậy? Sao? Có chuyện gì sao? Tôi đương nhiên là lo lắng cho cô rồi. Chị em tốt của tôi lo lắng cho tôi. Cô và Tần Thiên cho dù có toi đời thì tôi cũng không sao. Nhìn này, đây là tiệc tối thương mại vào 3 ngày nữa. Danh sách tôi đã sắp xếp xong rồi. Cô thấy bản kế hoạch này thế nào? Chị em, bữa tiệc thương mại này Tổng đốc sẽ đầu tư 100 tỷ. Số tiền này đối với chúng ta, Đường thị vô cùng quan trọng. Kiếp trước, chính là sau khi nhận được khoản đầu tư 100 tỷ này, Chu Đại và Tần Thiên đã làm giả sổ sách, chuyển tiền, khiến tập đoàn thậm chí không trả nổi lương. Kiếp này, vẫn còn muốn lừa tôi sao? Cái thứ gì vậy? Lương cũng không trả nổi. Vậy thì không được. Xin lỗi, hơi kích động. Đường tổng, khoản đầu tư này không nên đầu tư. Anh là ai? Đâu đến lượt anh lên tiếng. Tôi là vệ sĩ riêng của Đường tổng. Một tên vệ sĩ nhỏ bé, vậy mà dám ở trong một quyết định thương mại quan trọng như vậy. Nói nhăng nói cuội. Anh cũng xứng sao? Thôi được rồi, có nên đầu tư cái này hay không? Tôi cần phải suy nghĩ thêm. Không phải. Chị em, cô còn gì phải cân nhắc nữa. Chỉ cần số tiền này vừa vào tài khoản, Đường thị chúng ta sẽ bay lên trời. Chu Đại, Chu Đại, hiểu cho rõ. Tập đoàn Đường thị họ Đường, không phải họ Chu. Tôi đưa ra quyết định gì cần phải giải thích với cô sao? Mời. Chị em, tôi khuyên cô vẫn nên cân nhắc kỹ lưỡng. Đừng để những kẻ ách ngồi đáy giếng, rác rưởi vô dụng, làm lỡ mất việc chính. Tôi còn trị không được cô nữa sao? Diệp Hiên, Diệp Hiên, anh có phải là có dị năng không vậy? Dị năng? Nghĩ gì thế? Vậy tại sao tôi lại cảm thấy anh luôn có thể nhìn thấu suy nghĩ trong lòng tôi, giống như con giun trong bụng tôi vậy. Tôi vừa mới nghi ngờ Chu Đại có phải đang lừa tiền tôi không? Sau đó anh liền nổi giận. Đường tổng, thật ra tôi biết thuật xem tướng. Con mụ đó nhìn là biết không giống người tốt rồi. Nói bậy bạ. Nhưng mà thấy vừa nãy anh biểu hiện tốt, tôi đồng ý để anh làm hộ vệ của tôi. 1 tháng 100.000. Làm hộ vệ thân cận của ta 24 giờ. Ta sẽ cố gắng. Ngươi đi đâu? Đi thay bộ đồ. Không thể để ngươi mất mặt được. Toàn Cơ, thủ lĩnh thần tướng Chiến Tôn Điện. Không phụ sứ mệnh, san bằng oa quốc. Toàn Cơ, thủ lĩnh thần tướng Chiến Tôn Điện, mang theo thẻ đen tối thượng, bái kiến điện chủ. Bái kiến điện chủ. Đứng dậy đi. Vất vả rồi, sau này đừng khoe khoang đến mức như vậy. Phải nhớ kỹ, che giấu thân phận của ta. Dạ. Thuộc hạ chỉ là không hiểu. Ngài thân là chí tôn giả của Chiến Thần Điện, cái thế vô song, là người trên 5 vạn người dưới một người, sao lại ở đường ra nhỏ bé này làm một hộ vệ chứ? Ta cần phải giải thích gì với ngươi sao? Thuộc hạ biết lỗi. Đứng dậy đi. Ta cần ngươi đi giúp ta làm một việc, giúp ta điều tra công ty Đường ra, tất cả tư liệu kinh doanh hiện tại. Ngoài ra, tập trung điều tra một người tên là Chu Đại.
Tần Thiên, đại thiếu gia Tần gia. Đường Vũ San tiểu tiện nhân kia gần đây rất kỳ lạ, thái độ với ta đột nhiên thay đổi. Ngươi nói cô ta có phải phát hiện ra gì không? Ngươi cứ yên tâm đi, Đường Vũ San, nàng ta vô cùng yêu ta. Ngươi làm gì vậy? Đường Vũ San tiểu tiện nhân kia nói lát nữa sẽ đến công ty. Sao cô ta lại đến vào lúc này? Hỏng rồi. Báo cáo tài chính mấy năm nay của công ty ta còn chưa kịp làm giả. Nếu bị cô ta phát hiện, vậy ngươi mau đi đi. Đừng phá hỏng kế hoạch 3 ngày sau của chúng ta. Mau đi đi. Vũ San, sao ngươi lại đến công ty? Sao? Công ty Đường gia của ta còn không thể đến sao? Không, ta chỉ là cảm thấy từ sau khi cha mẹ ngươi qua đời, ngươi vẫn chưa từng đến công ty. Ta chỉ là cảm thấy hơi đột ngột. Cha mẹ ta cũng là người ngươi có thể nói sao? Chu Đại, ngươi thật sự quên mình là ai rồi, phải không? Đừng tưởng đứng ở vị trí cao lâu rồi thì tưởng mình thật sự họ Đường. Vũ San, chúng ta là chị em tốt nhiều năm như vậy, ngươi lại không tin ta sao? Ta những năm này vì tập đoàn bỏ ra nhiều như vậy, ngươi chẳng lẽ không thấy sao? Vậy sao? Sắp xếp báo cáo tài chính năm nay gửi đến văn phòng của ta. Vâng, ta muốn xem thư ký Chu của chúng ta đã bỏ ra bao nhiêu công sức cho Đường thị đây. Ngươi có ý gì? Thư ký Chu hết lòng tận tụy. Thế này, Tần Thiên, ngươi rất rảnh rỗi sao? Cái gì? Giờ làm việc mà ngươi không ở tập đoàn Tần thị làm việc chăm chỉ, chạy đến công ty ta làm gì? Tiễn khách. Tôn thượng, sau khi Đường tiểu thư trở về công ty, bằng thủ đoạn sấm rền sa thải một nhóm nhân viên dở trò mèo, điều tra rõ ràng những trò hề vụn vặt của Chu Đại trong công ty và đưa đến trại giam. Hơn nữa cô ta còn định từ hôn với Tần Thiên. Nàng trước đây làm việc cũng gọn gàng dứt khoát thế này sao? Đường tiểu thư trước đây hoàn toàn không quản chuyện công ty, toàn quyền giao cho Chu Đại và Tần Thiên xử lý. Hiện tại cứ như là báo thù vậy. Nếu ông trời cho ta sống lại một đời, ta muốn cùng ngươi khiến bọn họ trả giá. Chẳng lẽ thật sự là trọng sinh? Buổi tiệc rượu này là do Tổng đốc Lôi Thiên Thừa vì chúc mừng hôn ước của Đường tiểu thư và Tần Thiên nên mới quyết định tổ chức. Hơn nữa khoản đầu tư trăm tỷ này cũng là lễ mừng của nàng. Có cần thuộc hạ trực tiếp thông báo Lôi Thiên Thừa rút lại khoản đầu tư trăm tỷ này và từ hôn Tần Thiên không? Không cần. Một Lôi Thiên Thừa còn chưa gây ra sóng lớn gì. Huống chi Đường Vũ San nếu muốn tự mình làm việc này thì cứ để nàng ấy tự tay làm. Đúng rồi, sau khi Chu Đại bị đưa vào trại giam, Tần Thiên không có động tĩnh gì sao? Bẩm tôn thượng, hiện tại điều tra được là Tần Thiên thay Chu Đại tìm một kẻ thế mạng. Những thứ khác vẫn chưa rõ. Tiếp tục theo dõi. Có gì khác thường lập tức báo cho ta. Vâng. Ai vậy? Không biết. Vào phải gõ cửa sao? Diệp Hiền, sao huynh lại đến đây? Ta là vệ sĩ kề cận ngươi 24 giờ mà. Ta không đến thì ai đến bảo vệ ngươi? Bảo vệ thân cận cũng không cần phải gần thế này chứ. Hơn nữa, đây là công ty. Huynh chú ý một chút hình tượng cá nhân. Diệp Hiền mặc âu phục lại đẹp trai thế này. Kiếp trước sao ta lại không phát hiện ra nhỉ? Mất mạng rồi mới có cảm giác rung động. Ngươi muốn làm gì vậy? Sao mặt ngươi đỏ thế? Có phải bị sốt rồi không? Hỏng rồi. Có phải ta biểu hiện quá rõ ràng rồi không? Sao mặt lại vừa đỏ vừa nóng thế này? Không phải ta. Chắc chắn rồi. Đúng là bị sốt rồi. Ngươi mới phát sốt. Cả nhà ngươi đều bị sốt. Lẽ nào ngươi không nhìn ra là ta đang ngại sao? Sao lại bám sát thế này? Có phải là muốn hôn ta không?
Đây là thư mời dự tiệc rượu của Tổng đốc. Ta thiếu một bạn nam đi cùng. Ngươi đi với ta. Không được, từ chối. Được, ngươi nói gì ta nghe nấy. Miễn là đừng trừ lương của ta. Diệp Hiên, trong lòng ngươi chỉ có lương thôi phải không? Tần thiếu, tôi đã vớt cậu ra rồi. Sau này có chuyện tốt thì đừng quên huynh đệ nhé. Yên tâm, đợi tôi tiếp quản Đường ra. Sẽ có phần của cậu. Tần thiếu, sao lại khóc thế này? Nếu không có ngài, cả đời này của tôi sẽ bị Đường Vũ San hủy hoại mất. Yên tâm đi bảo bối, ta sẽ cho Đường Vũ San, còn tiện nhân đó, trả giá gấp ngàn vạn lần. Nhưng mà con bài chúng ta cài trong Đường ra đã bị cô ta nhổ tận gốc rồi. Bây giờ chúng ta không còn bất cứ quân bài tẩy nào nữa. Chúng ta đã lên kế hoạch bấy lâu nay. Bây giờ Đường Vũ San muốn đá chúng ta ra, tuyệt đối không thể nào. Tần thiếu, bữa tiệc lần này Đường Vũ San chỉ có hai lựa chọn. Thứ nhất, gả cho ta, để ngươi và ta gặm nhấm toàn bộ tập đoàn Đường thị, hoặc là thân bại danh liệt, trở thành kẻ bị vạn người phỉ nhổ, một con nhỏ vô dụng. Cảm giác gần gũi này thật khiến ta an tâm. Chỉ có Diệp Hiên mới cho ta được. Bà chủ, chúng ta có phải hơi quá thân mật rồi không? Tôi là vệ sĩ của cô mà. Diệp Hiên, tao là bà chủ của ngươi. Ta bảo ngươi làm gì thì ngươi làm cái đó. Bớt nói nhảm. Được rồi. Đường tổng, tiệc đầu tư, tiệc rượu hôm nay, ta biết ngươi nhất định sẽ không vắng mặt. Sao ngươi lại ra được khỏi trại giam vậy? Chuyện này không cần ngươi phải bận tâm. Ngươi đã đến bữa tiệc này rồi, chắc chắn là không thể từ bỏ khoản đầu tư 100 tỷ này rồi. Nhưng mà ngươi phải hiểu rõ, khoản đầu tư 100 tỷ này về bản chất là quà mừng tân hôn của Tổng đốc dành cho ngươi và Tần thiếu. Bây giờ ngươi lại gần gũi với một thằng hạ đẳng rác rưởi, kẻ không ra gì, thân mật như vậy. Nếu Tổng đốc đại nhân biết được thì hậu quả khó mà lường được. Ngươi không sợ bị Tổng đốc nhìn thấy rồi bị bắt lại sao? Thủ đoạn ngươi ra ngoài không sạch sẽ gì đâu. Ngươi im miệng. Ngươi chỉ là một tên vệ sĩ hèn hạ. Ta đang nói chuyện với bà chủ của ngươi, đâu đến lượt ngươi xen vào. Người của ta cũng là thứ ngươi có thể nói sao? Vũ San, mấy ngày không gặp, nóng tính thế. Đừng có kêu thân mật như vậy, tôi thấy kinh tởm. Vũ San, tôi không hiểu tại sao mới một tuần trước chúng ta vẫn còn rất ân ái, mà giờ cô lại đối xử lạnh nhạt với tôi như vậy. Phải, Đường tổng, dù có nói gì đi nữa thì cô cũng là người đã đính hôn với Tần thiếu rồi. Vậy mà giờ lại ve vãn với một tên bảo vệ hèn mọn, có phải là quá mất mặt không? Xét về gia thế, Tần thiếu là người thừa kế của tập đoàn Tần thị, tài sản chục tỷ. Xét về nhân phẩm, Tần thiếu lại càng là nhà từ thiện nổi tiếng. Đường tiểu thư trước khi đính hôn mà đã công khai ngoại tình như vậy, e là không ổn đâu. Tôi ngoại tình? Nói nặng lời rồi. Cái này, Vũ San, bất kể em làm gì, tôi cũng sẽ tha thứ cho em, bởi vì trong lòng tôi chỉ có em. Vũ San, em và tôi mới là một cặp trời sinh. Anh yêu em. Lấy anh ta đi. Lấy anh ta đi. Lấy anh ta đi. Kiếp trước tôi bị mấy lời đường mật này lừa gạt rồi. Cái bộ mặt giả tạo này thật kinh tởm. Dám đánh tôi? Diệp Hiên, ngươi láo xược. Ngươi chỉ là một con cờ hó, chủ nhân còn chưa kêu mà ngươi đã cắn người ta rồi. Những người tham gia buổi tiệc rượu này đều là những thế gia hào tộc, xưng bá một phương ở Vân Thành. Đường Vũ San, cô lại dẫn một tên hạ đẳng này ngồi cùng mâm với chúng tôi. Cô có coi các thế gia Vân Thành ra gì không? Đúng vậy, cô có phải là hơi
thiếu tôn trọng chúng tôi rồi không? Đây là ân oán giữa tôi và Tần thị. Các người ở đây cố ý gây chuyện. Là có ý gì? Không. Bây giờ đâu chỉ còn là ân oán giữa cô và Tần gia nữa. Chu tiểu thư nói đúng. Những người tham gia buổi tiệc rượu hôm nay đều là những người có thân phận hiển hách, đáng lẽ phải nâng ly chúc mừng, cùng nhau vui vẻ. Nhưng không biết từ lúc nào lại có một tên bảo vệ rác rưởi lẻn vào. Tôi có thể hiểu là thân phận của chúng tôi cũng giống như tên bảo vệ rác rưởi của cô, có phải không? Hay là nói cô cố ý dẫn hắn ta vào đây để thể hiện uy phong của Đường gia? Đường tiểu thư không thể phủ nhận, 2 năm nay Đường gia khí thế đang thịnh, áp đảo bất kỳ thế gia nào ở đây. Nhưng đây cũng không phải là vốn liếng để cô kiêu ngạo. Một người chúng tôi không bằng Đường gia, 2 người cũng không được. Nhưng nếu tất cả các thế gia ở Vân Thành chúng tôi hợp lại với nhau thì Đường gia các người cũng chỉ là loài kiến hôi thôi. Trăm họ thế gia chỉ là hư danh, một lũ kiến hôi thôi. Dăm 3 câu liền để các ngươi làm đao phủ. Khôi hài, vô lễ. Ngươi tên gì? Diệp Hiền phải không? Thằng nhãi này gan to thật. Đường Vũ San, ta lại cho ngươi một cơ hội, để thằng nhãi này lập tức quỳ xuống cho tất cả chúng ta, khấu đầu nhận lỗi. Nếu như vậy, ta sẽ coi như chưa có chuyện gì xảy ra cả. Nếu không, ngươi nằm mơ, ngươi uy hiếp ta. Ngươi coi Đường gia ta là cái gì? Ai muốn nắn bóp thì nắn bóp, dễ bắt nạt vậy sao? Mồm mép nhanh nhẩu. Nếu Đường gia ngoan cố, vậy thì đừng trách chúng ta tâm thiện tay độc. Đúng vậy, hôm nay Đường gia các ngươi nếu không cho chúng ta một lời giải thích, chúng ta sẽ cho Đường gia các ngươi bị trừ khử từ bây giờ. Nói nặng lời rồi. Tất cả những chuyện này đều là vì Đường Vũ San và tên vệ sĩ này tự ý làm bậy mà thôi. Vũ San, chỉ cần nàng đồng ý gả cho ta, mọi người chắc chắn sẽ nể mặt ta, sẽ không giận chó đánh mèo lên. Đường gia các ngươi muốn cưới ta, kiếp sau đi. Chư vị, từ hôm nay trở đi, ta Đường Vũ San và Tần Thiên hôn ước hủy bỏ. Đường thị và tập đoàn Tần thị như nước và lửa, ân đoạn nghĩa tuyệt. Đường Vũ San, lão tử có thể cưới ngươi là phúc phận 8 đời ngươi tu luyện mà có. Bữa tiệc này ngươi rõ hơn ai hết, rốt cuộc là vì cái gì? Chuyện hôn sự của chúng ta là do Tổng đốc đại nhân chính tay định đoạt. Thằng nhãi Diệp Hiền này chọc giận mọi người, bây giờ ngươi lại trước mặt mọi người hủy bỏ hôn ước mà Tổng đốc đại nhân định ra cho chúng ta. Đường gia các người bây giờ chỉ có con đường xuống mồ. Đường tổng, tôi khuyên ngài vẫn nên cân nhắc cho kỹ, hay cho một chiêu mượn oai hùng, mượn thế lực của người khác ép ta gả cho hắn. Vũ San, nàng yên tâm, có ta ở đây, không ai có thể ép nàng gả cho hắn. Lũ Vân Thành thế gia các ngươi trong mắt ta bất quá chỉ là lũ kiến. Ta lật tay là diệt, ta không nhắm vào ai cả. Ta muốn nói tất cả những người ở đây đều là rác rưởi. Hôm nay ta đứng đây, xem thử ai dám động vào. Đường gia, người khẩu khí thật lớn. Ta chỉ nói sự thật thôi. Đường tiểu thư, đây chính là thái độ của Đường gia. Các ngươi sao? Bất kỳ ai ở Vân Thành đều không có tư cách ép buộc Đường gia làm gì. Ngươi, Tần thiếu, chuyện hôm nay ngươi nói nên làm thế nào? Lũ Đường gia các người rất bướng bỉnh, nói khoác không biết ngượng. Cô ta không chỉ không coi Vân Thành chúng ta mấy cái hào môn này ra cái gì, mà còn không coi Tổng đốc đại nhân ra gì. Nếu Tổng đốc đại nhân biết chuyện, nhất định sẽ nổi trận lôi đình. Theo tôi thấy, không bằng chúng ta liên thủ, hôm nay liền bắt Đường Vũ San và tên rác rưởi vô dụng này lại. Như vậy cũng coi như không phụ lòng mọi người, cũng coi như không phụ lòng Tổng đốc đại nhân. Tổng đốc đại nhân đến. Các ngươi đang làm gì? Lôi Thiên Thừa, Tổng đốc Vân Thành. Đường Vũ San, lần này ngươi chắc chắn phải toi đời. Sao hả? Kiến có lớn đến đâu, còn muốn ăn thịt người sao?
Người cứ mạnh miệng đi. Tổng đốc đại nhân chính là người nắm quyền thực sự đằng sau Vân Thành. Sát phạt quyết đoán, nói một là một. Ngoại trừ vị đại nhân thần bí của Chiến Tôn Điện ra. Lôi tổng đốc chính là trời của Vân Thành. Cho dù nhà họ Đường các ngươi có nền tảng thâm hậu đến đâu, trước mặt tổng đốc đại nhân cũng chỉ như lật bàn tay. Tổng đốc đại nhân, cô ta Đường Vũ San trước tiên là dẫn người khiêu khích Vân Thành, trăm tộc thế gia, lại trước mặt mọi người hủy bỏ hôn ước mà năm xưa ngài đã định. Đây rõ ràng là không coi ngài ra cái gì cả. Vũ San chất nữ, thật sự có chuyện này sao? Tổng đốc đại nhân, tất cả chúng tôi đều tận mắt chứng kiến. Nhà họ Đường bây giờ thật sự muốn tạo phản rồi. Vũ San chất nữ, năm đó ngươi bằng mọi cách muốn gả cho Tần Thiên, lão phu đã đồng ý, còn đầu tư 100 tỷ tổ chức tiệc rượu mừng cho hai người. Vậy mà bây giờ ngươi muốn hủy hôn sao? Tổng đốc đại nhân, tôi cho rằng là nhà họ Đường tự cho mình đã có đủ năng lực muốn thay thế ngài. Nếu không, tại sao Đường Vũ San không hủy hôn sớm, không hủy hôn muộn, mà lại chọn đúng lúc này để hủy hôn? Hơn nữa, còn không tiếc đắc tội với trăm tộc thế gia. Tôi nghĩ cô ta nhất định là muốn uy hiếp ngài. Chu đại, cô bớt nói nhảm đi. Tổng đốc đại nhân, tôi thấy Chu tiểu thư nói rất có lý. Đường Vũ San, ta thật sự quá thất vọng về ngươi. Năm đó khi cha ngươi mất mạng, bản đốc đã rất chiếu cố ngươi. Bản đốc cứ tưởng ngươi sẽ biết ơn, không ngờ ngươi lại vong ân bội nghĩa như vậy. Sao hả? Ngươi thật sự cho rằng nhà họ Đường các ngươi có thể chống lại bản đốc sao? Tổng đốc đại nhân, khi cha tôi còn sống luôn hợp tác với ngài. Tôi Đường Vũ San là hạng người như thế nào, ngài nên rất rõ ràng. Hôm nay chỉ bằng 2 câu nói của con tiện nhân này, ngài liền muốn dễ dàng phủ nhận bao nhiêu năm nỗ lực của ta sao? Nhưng sự thật bày ra trước mắt là các người nhà họ Đường làm việc không coi ai ra gì, tự cao tự đại, hành sự cuồng vọng. Ta mà không cho ngươi chút bài học, ngươi liền leo lên đầu lên cổ bổn đốc rồi. Người đâu? Tống cổ Đường Vũ San ra ngoài cho ta. Từ nay về sau, trục xuất khỏi hàng ngũ thế gia bách tộc, đánh xuống làm thường dân. 100 tỷ đầu tư đó liền tặng cho Tần thiếu, cứ coi như là bồi thường hủy hôn đi. Tạ tổng đốc đại nhân. Lão già, người thật sự là lợi che mở mắt, đen trắng bất phân sao? 100 tỷ này bồi thường cho nhà họ Tần, ngươi lú lẫn rồi sao? Thằng nhóc nhà ngươi nói gì đó, sao ngươi không hỏi Vũ San tại sao muốn cùng tên rác rưởi này hủy hôn chứ? Tổng đốc đại nhân, đây không phải ta làm, ta không làm. Bức ảnh này là ảnh ghép, sao không gỡ xuống được? Nhầm rồi. Tắt cái này như thế nào vậy? Diệp Hiên, đừng giỡn nữa, tắt đi. Vâng bà chủ. Tần Thiên, ngươi lại làm ra chuyện bị ổi như vậy. Khó trách Vũ San hủy hôn với ngươi. Hôm nay ta sẽ thay nhà họ Tần thanh lý môn hộ, dạy dỗ tên rác rưởi này. Tổng đốc đại nhân, ta biết sai rồi, ta về sau không dám nữa. Tổng đốc đại nhân, mau cho người vào đi. Được. Lũ tiểu bối các ngươi, từng người một, lại dám dẫm lên mặt bổn đốc. Tha cho ngươi thì mặt mũi Lôi Thiên Thừa ta để đâu? Tên danh này chuẩn bị cũng khá đầy đủ. Không chuẩn bị đầy đủ thì sao làm vệ sĩ của ngươi được? Người đâu? Đánh gãy 2 chân của Tần Thiên và Chu đại, vứt ra ngoài. Cha tôi ơi! Thanh Thiên đại lão gia ơi! Ngài phải làm chủ cho chúng tôi. Tập đoàn Đường Thị bọn họ ép mua ép bán. Bọn họ thuê một đám du côn đánh cha tôi mất mạng.
Ngươi đừng ngậm máu phun người. Tập đoàn Đường Thị, chúng ta tuyệt đối không thể làm ra loại chuyện này. Ngài xem, cô ta còn muốn trả thù tôi. Ngươi cứ nói toạc ra. Có ta ở đây, bọn họ không dám làm gì ngươi đâu. Bọn họ thừa dịp nửa đêm cưỡng chế phá rỡ nhà tôi, vợ tôi, còn đứa con gái vừa tròn tháng của tôi đều mất thảm trong đó. Đường Vũ San, ngươi thật to gan. Đường ra các ngươi là công ty hay là xã hội đen? Được đấy. Thời cơ vừa đúng lúc. Muộn thêm chút nữa thì cả hai chúng ta đều bỏ mạng ở đây rồi. Tổng đốc đại nhân, Đường ra chúng tôi kinh doanh nhiều năm, tuyệt đối không thể làm ra loại chuyện đê tiện như vậy. Nhất định là có kẻ vu khống hãm hại, gài bẫy Đường ra chúng tôi. Ý ngươi là ta đang lừa ngươi sao? Cha ta hiện đang nằm trong quan tài kìa. Hay là ta mở ra cho ngươi xem? Mở? Đương nhiên là phải mở rồi. Ngươi không mở, ta sẽ giúp ngươi mở. Không được động vào quan tài của cha ta. Không đúng. Chính là hắn. Chính là hắn đã đánh cha ta mất mạng. Được lắm, vậy ta sẽ tự mình mở cái quan tài này. Hỏi cha ngươi xem có phải ta ra tay hay không. Dừng tay. Ai cho phép ngươi vô lễ như vậy? Đồ ngu xuẩn. Bên trong căn bản chẳng có ai cả. Tổng đốc đại nhân, Đường ra tội ác tày trời, tội không thể tha thứ. Ở đây còn chưa đến lượt ngươi ngậm máu phun người. Chuyện ngươi ve vãn chúng ta vẫn chưa tính sổ xong đâu. Ta và Tần thiếu gia cùng lắm chỉ là tư đức có khuyết điểm. Chúng ta chưa từng làm hại bất kỳ bá tánh nào. Còn ngươi Đường Vũ San, phá nhà người ta, cướp của hại người, tội ác chồng chất. Đúng vậy tổng đốc đại nhân. Ngài cai quản Vân Thành bao nhiêu năm nay, ai ai cũng ca tụng đường không nhặt của rơi, đêm không cần đóng cửa. Thế mà giờ đây Vân Thành này lại xuất hiện một kẻ ức hiếp dân lành, coi thường pháp luật. Điều này khiến bách tính Vân Thành nhìn chúng ta thế nào? Nhìn ngài tổng đốc đại nhân ra sao? Đúng, tổng đốc đại nhân nhất định phải nghiêm trị Đường ra, cho bá tánh một lời giải thích. Đường ra không trừ, Vân Thành khó giữ. Tần gia chúng tôi khẩn cầu tổng đốc đại nhân ra tay tiêu diệt Đường ra, lấy đó làm gương. Ta Lý Phi Hổ Lý gia khẩn cầu tổng đốc đại nhân ra tay tiêu diệt Đường ra, lấy đó làm gương. Triệu Hào Cường, Triệu gia Nam Hồ. Ta Tôn Thiên Nhạc, Tôn gia Bắc Thành. Ta Đồng Hạo Nam, Đồng gia Tây Thành thỉnh cầu tổng đốc đại nhân ra tay tiêu diệt Đường ra, lấy đó làm gương. Ngươi thật là bịa đặt trắng trợn, đạo đức giả. Nếu không phải ta sớm có chuẩn bị, e rằng đều sẽ bị các ngươi gài bẫy rồi. Vào đi. Thủ lĩnh thần tướng Chiến Tôn Điện Toàn Cơ, bái kiến tôn thượng. Bái kiến tôn thượng. Diệp Hiền, ngươi làm cách nào thuyết phục Đường Vũ San mời một diễn viên đến phối hợp các người diễn trò? Đường tổng dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy thật là mất mặt. Chiến Tôn đại nhân, đó là người đứng dưới một người trên vạn vạn người. Ngay cả quốc chủ đại nhân cũng phải nể mặt 3 phần. Các ngươi chỉ là thứ dân đen, tìm một đám quần chúng muốn mạo danh Chiến Tôn đại nhân. Người thật là si tâm vọng tưởng, côn trùng thấp kém, sao biết chân long. Nếu người thật sự là Chiến Tôn đại nhân của Chiến Thần Điện, sao lại cam chịu ở một Đường gia nhỏ bé làm vệ sĩ cho? Đường Vũ San, người thật sự là biết cách làm dạng danh mình, một lũ phế vật. Tôn thượng làm việc cần gì phải giải thích với các ngươi? Ta thấy là không dám giải thích. Chiến Tôn đại nhân trấn giữ biên cương, một kiếm lui địch 3000 dặm. Đó là thần hộ mệnh của đại hạ chúng ta, là người mà nhân dân đại hạ chúng ta kính ngưỡng. Còn các ngươi mạo danh Chiến Tôn đại nhân, đó chính là đứng về phía đối lập với con dân đại hạ ta. Tổng đốc đại nhân, nếu hôm nay không lấy mạng tên tiểu tử này, Chiến Tôn đại nhân nổi giận sẽ máu chảy thành sông. Cho dù quốc chủ có đến cũng phải gật đầu phối hợp. Đến lúc đó Vân Thành chúng ta sẽ vạn kiếp bất phục. Tổng đốc đại nhân, ngài còn chờ gì nữa? Không lấy mạng hắn, đợi Chiến Tôn điện biết được chuyện như vậy, chúng ta sẽ thật sự tiêu đời. Đường Vũ San, ngươi và bảo tiêu của ngươi phạm tội tày trời, chắc chắn phải mất mạng. Dù thân có đến cũng không cứu được các ngươi. Dưới Cửu Tuyền
hãy chuyển lời tới cha mẹ ngươi. Ta cũng là bất đắc dĩ mới làm vậy. Ban bố chiếu chỉ tru sát. Đường ra tức khắc bị loại bỏ. Vân Thành tổng đốc hay lắm, không phân biệt trắng đen, không hiểu chuyện. Thần thật sự đang ở đây, vậy mà có mắt như mù. Còn ban bố chiếu chỉ tru sát, cái nên tru sát là các ngươi. Toàn cơ đâu? Thuộc hạ có mặt, đầu sắp rơi rồi. Vẫn còn cứng miệng, lấy mạng hắn cho ta. Mở to mắt của các ngươi ra, nhìn cho rõ ràng. Chiến tôn lạnh đây. Gặp thì quỳ xuống. Quả nhiên là chiến tôn lạnh. Diệp Hiền lại là chiến tôn. Kiếp trước ta rốt cuộc đã làm gì vậy? Sao cái gì cũng không biết? Ai biết trong đầu ngươi đang nghĩ cái gì? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Ta đã điều tra tên tiểu tử này, hắn chỉ là tên nhà quê làm ruộng. Sao có thể có chiến tôn lạnh? Chiến tôn lạnh của hắn nhất định là giả mạo. Lười nói nhảm với ngươi. Hôm nay ta sẽ tự tay mở cỗ quan tài này, xem bên trong quan tài này rốt cuộc có oan khuất gì không. Diệp Hiền, nếu không có, hôm nay nhà họ Tần các ngươi chắc chắn diệt tộc. Ngươi dám? Đừng tưởng ngươi cầm một miếng chiến tôn lạnh giả là có thể muốn làm gì thì làm. Ngươi đã khuất là hết. Mở quan nhiệm thi, đó là tội bất kính với cả thiên hạ. Trống không, quả nhiên là trống không. Lôi Thiên Thừa, ngươi mù mắt mù lòng, không phân biệt phải trái đã muốn ra tay. Nếu không phải bản tôn tự mình mở quan nhiệm thi thì tên rác rưởi nhà ngươi mới chịu nhận rõ hiện thực sao? Quỳ xuống cho ta. Xin tôn thượng đại nhân thứ tội, xin chiến tôn đại nhân thứ tội. Tôn thượng, Lôi mỗ ngu si đần độn, nhẹ dạ cả tin. Xin tôn thượng chỉ đường sáng, rốt cuộc là ai hãm hại? Lôi mỗ sẽ lập công chuộc tội. Là ai hết lần này đến lần khác xúi dục ly gián nhằm vào nhà họ Đường? Lại là ai cản ta mở quan tài, đặt điều nói xấu? Tần Thiên, Chu Đại, không ngờ các ngươi cũng có ngày hôm nay. Nỗi đau kiếp trước các ngươi gây ra cho ta, hôm nay ta sẽ trả lại cho các ngươi gấp ngàn vạn lần. Lôi Thiên Thừa, nên làm thế nào? Ngươi nên biết. Xin tôn thượng yên tâm, hai nhà Tần Chu tịch thu diệt tộc, mất chưa hết tội. Ta nhất định sẽ lăng trì hai người này, trừng trị nghiêm khắc. Tổng đốc đại nhân, Diệp đại ca, tôi sai rồi, tôi không dám nữa. Tôi cầu xin anh tha cho tôi, Vũ San. Xem như tình nghĩa chị em tốt bao năm qua của chúng ta, cô tha cho chúng tôi đi. Trời gây họa còn có thể tránh, tự gây họa không thể sống. Đây là do các người tự chuốc lấy. Cút đi. Bà chủ, cảnh tượng tiếp theo hơi máu me, không thích hợp cho mỹ nữ như cô xem. Chúng ta đi thôi. Người đâu? Lăng trì hai tên này, treo xác ở cổng thành để răn đe. Tổng đốc đại nhân, tôi cầu xin ngài, tôi sai rồi. Tổng đốc đại nhân, ngài không thể lấy mạng tôi. Anh họ tôi, anh ấy cũng là người của Chiến Tôn Điện. Ngài hãy nể mặt anh họ tôi một chút, anh ấy nhất định sẽ cảm ơn ngài. Tôi cầu xin ngài. Anh họ cô là ai? Tôi không biết, nhưng trong Chiến Tôn Điện có ai lớn hơn tôn thượng? Tại sao ta phải nể mặt hắn? Ra tay. Tổng đốc đại nhân, xin ngài tha cho chúng tôi, tất cả dừng tay cho ta. Thất thập nhị đường chủ của Chiến Tôn Điện, Chu Thiên Tứ đang ở đây. Kẻ nào dám động đến muội muội ta? Chu Thiên Tứ, đường chủ Chiến Tôn Điện. Biểu ca, biểu ca cứu tôi với. Biểu ca, xin hãy cứu tôi. Ngươi là ai? Là ta đây, hắn là Tần gia đại thiếu, cũng là nam nhân của ta. Hiểu lầm rồi. Lôi Thiên Thừa, ngươi thật to gan. Ta Chu Thiên Tứ vừa mới
được thăng lên chức thất thập nhị đường chủ. Ngay cả nghi thức thụ phong còn chưa kịp làm, đã nhận được tin nói rằng ở cái Vân Thành nhỏ bé này có kẻ muốn lấy mạng muội muội ta. Đừng nói là muội muội ngươi, cho dù ngươi là đường chủ, ta cũng chẳng coi vào đâu. Lấy mạng muội muội ngươi là vì nữ nhân này, buông lời bịa đặt, gây chuyện thị phi, chọc giận Chiến Tôn đại nhân. Tôn thượng hạ lệnh, thiên hạ ai dám không tuân theo? Chẳng lẽ ngươi nghĩ một đường chủ nhỏ bé như ngươi dám kháng lệnh tôn thượng? Ta nói ngươi vị tổng đốc này, hôm nay coi như đến hồi kết rồi. Chỉ vài ba câu nói đã bị hắn lừa cho xoay mòng mòng, thật là đồ rác rưởi. Ngươi có ý gì? Nay biên cương chiến sự liên miên, địch ngoại bang nhiều lần thăm dò ranh giới của ta để tránh binh đao tái khởi. Ba đại chiến tướng của Chiến Tôn điện đã đến biên cương bảo vệ bờ cõi. Ngươi nói cho ta biết, vào thời khắc nguy cấp này, Chiến Tôn đại nhân chẳng lẽ lại bỏ mặc biên cương đến cái Vân Thành nhỏ bé này, đến cái buổi tiệc rượu rác rưởi này sao? Thì ra đây là dạ sao? Thôi được, không biết thì không có tội. Hãy thể hiện thành ý của các ngươi đi. Xin lỗi muội muội ta sẽ không so đo với các ngươi. Nếu không, tất cả mọi người ở đây xử không tha. Đường chủ đại nhân, lý gia chúng tôi nguyện ý dâng lên chục tỷ, mong đường chủ đại nhân tha thứ. Lôi mẫu ta nguyện ý dâng lên 100 tỷ, mong đường chủ thứ lỗi. Coi như các người biết điều. Biểu ca, tiện nhân vừa rồi và tên kia đã ức hiếp ta như vậy, huynh phải báo thù cho muội. Biểu ca, huynh phải giúp chúng ta. Yên tâm đi, đã đến đây rồi, nhất định phải cho tên giả mạo Chiến Tôn kia tàn sát vạn đoạn, không thể dung thứ. Toàn cơ, lần này làm tốt lắm. Đại thù đã báo, tâm trạng này thật sự tốt không thể tả. Thân hình này của tôi, khuôn mặt này thật sự tốt không thể tả. Diệp Hiên nhất định sẽ bị mê hoặc. Đường Vũ San sao ngươi ngu ngốc như vậy? Diệp Hiên lợi hại như vậy, kiếp trước ngươi lại chỉ tin lời ma quỷ của Tần Thiên. Lần này tuyệt đối không thể bỏ qua Diệp Hiên, phải nắm chặt hắn trong lòng bàn tay, đừng để hắn chạy thoát. Đồ lưu manh, ngươi làm gì vậy? Thả ta ra. Đồ lưu manh, ngươi té ngã thì làm sao? Ta chính là vệ sĩ thân cận 24 giờ của ngươi đó. Bà chủ, ta có một vấn đề muốn hỏi ngươi. Hỏi thì hỏi đi. Ngươi có thể trước tiên bỏ chân ta xuống không? Ngươi rốt cuộc là ai? Ta chính là Đường Vũ San. Còn có thể là ai? Ngươi đương nhiên là Đường Vũ San. Nhưng ngươi là Đường Vũ San nào? Hắn làm sao lại đột nhiên hỏi vấn đề này? Chẳng lẽ chuyện ta trọng sinh đã bị phát hiện? Trước khi ông nội ngươi để ta đến, đã đặc biệt dặn dò ta, nói cháu gái ông ta ngang bướng tùy hứng, tính tình tiểu thư, nếu không có ai bảo vệ nàng. Hay là ngươi nghe điện thoại trước đi, lỡ là chuyện gấp. Ta mặc kệ ngươi là ai, ngươi tốt nhất là có việc. Diệp Hiền cháu trai, là ta đây, ông nội Vũ San. Điện thoại của cháu gái ta sao không gọi được? Đường lão gia, cháu gái ông hiện đang tắm rửa. Cái gì cơ? 2 ngày nữa Đường gia có buổi họp mặt nhỏ,
Khi đó, ngươi nhớ dẫn Vũ San cùng đến nhé. Được. Hỏng rồi, sinh nhật 80 tuổi của ông nội. Sao ta lại quên mất? Chuyện này, ông nội, ông nhất định phải tự tay mở ra. Đường Vân Thiên, gia chủ Đường gia. Ông nội, ông nội, ông nội, đừng làm con sợ. Ông nội. Không được. Ta nhất định phải ngăn ông nội mở món quà đó. Quà gì? Con bé này từ khi trọng sinh trở về, lần nào nói cũng trúng. Chẳng lẽ bữa tiệc lần này còn có âm mưu gì sao? Tôn thượng, món quà lần này chuẩn bị hơi vội vàng, nhưng theo lời ngài dặn, ta đã đặc biệt sắp xếp món bảo vật Hoàng gia phủ tang, Thiên Đồng Dạ Minh Châu làm quà mừng thọ. Bảo vật Hoàng gia phủ tang lấy đâu ra? Chiến lợi phẩm lần trước, ngài cứ yên tâm nhận lấy. Có lòng rồi. Đúng rồi, tiệc mừng thọ của lão gia điều tra rõ chưa? Bẩm tôn thượng, tin tức hiện tra được là cả trên dưới nhà Đường đều không phục Đường tiểu thư chỉ là phận nữ nhi mà có thể làm người thừa kế, cho nên lần mừng thọ này có khả năng rất lớn sẽ nhắm vào Đường tiểu thư. Đến thời đại nào rồi mà còn phân biệt nam nữ? Cái trò này thôi bỏ đi. Binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Đi thôi. Đau. Ngươi đi đâu vậy? Ngươi chỉ vừa mới làm bạn trai ta mấy ngày thôi, đã dám phản rồi. Nhẹ chút thôi, đến trễ như vậy. Không phải ta phải đi chuẩn bị quà cho lão gia tử sao? Đi vào trong thôi. Tiệc mừng thọ. Biểu muội. Đường Minh, nhị phòng Đường gia. Vị này là bạn trai của ta, Diệp Hiền. Thì ra người đã hủy hôn với Tần thiếu, rồi làm loạn trong đó. Đường Hạo, tam phòng Đường gia. Chỉ vì cái tên ăn bám vô dụng này sao? Đường Hạo, ngươi có ý gì? Có ý gì là sao? Ngươi có biết không, việc ngươi phá hủy hôn ước đã mang lại cho Đường gia rất nhiều tổn hại. Ta khuyên ngươi nên thu lại cái tính tiểu thư của mình đi, đến trước cửa Tần gia mà xin lỗi. Em gái, chúng ta đều là nữ nhi, ta sẽ không khách khí mà nói. Đường Thu, tứ phòng Đường gia. Một bảo bối như Tần đại thiếu gia ngươi không chọn, vậy mà lại nhất quyết chọn một gã la lịch bất minh như này. Ngươi đúng là thích hạ thấp thân phận mình để mà ở bên cạnh loại rác rưởi vô dụng này. Diệp Hiền, tát miệng. Được thôi. Các ngươi từng đứa một ở nhà Đường, ăn không ngồi rồi thì có tư cách gì chất vấn sự lựa chọn người thừa kế của ta? Còn dám ở đây nói bậy. Kể từ hôm nay, tống cổ khỏi nhà Đường. Đường Vũ San, ngươi còn chưa trở thành gia chủ mà đã dám ngông cuồng như vậy. Không coi trưởng bối ra gì, vô pháp vô thiên. Không coi trưởng bối ra gì, vô pháp vô thiên. Diệp Hiền chính là điện chủ Chiến Tôn Điện. Các ngươi không quỳ xuống hành lễ thì thôi đi, còn ở đây ăn nói sắc sược, bị vài cái tát còn coi là nhẹ. Chiến Tôn đại nhân, cô ta tin, cô ta thật sự tin rồi. Các ngươi có ý gì? Đường Vũ San, ngươi cũng khá lắm. Hắn ta đại náo tiệc rượu của tổng đốc, mạo danh Chiến Tôn, bây giờ đã ồn ào khắp nơi, ai ai cũng biết. Chỉ có ngươi còn bị che mắt, cứ nhất quyết coi tên này như bảo bối. Đến lúc đó chuyện này nếu thật sự truyền đến Chiến Tôn Điện, đến tai nhân vật lớn thật sự, ngươi còn có thể nhảy nhót được mấy ngày. Ta khuyên ngươi nên từ bỏ chuyện người thừa kế đi. 100 năm cơ nghiệp nhà Đường nếu bị hủy trong tay người phụ nữ ngu xuẩn như ngươi thì thật là mất nhiều hơn được. Chiến Tôn giả mạo, ngươi tin ai? Ta đương nhiên tin ngươi. Thật giả không lẫn vào đâu được, giả thật không lẫn vào đâu được. Nhưng điều đó không ảnh hưởng đến việc ta đánh các ngươi. Cút ngay cho ta. Mấy hôm trước, một vị đường chủ của Chiến Tôn Điện vừa từ tiền tuyến trở về Vân Thành. Ông ta nói vô cùng rõ ràng, hiện nay chiến sự biên giới phía Bắc căng thẳng. Chiến Tôn đại nhân đã sớm dẫn theo
Ba vị đại chiến tướng trấn giữ biên giới phía Bắc. Sao ngươi không đi? Biên giới phía Bắc, mấy tên tép diêu đó còn chưa đáng để ta đích thân ra tay. Nhân tiện nói cho ngươi biết, đi không phải là ba đại chiến tướng, mà là hai. Nói ngươi vài câu, ngươi còn lên mặt. Ngươi thật sự tưởng chúng ta không biết âm mưu của ngươi sao? Chẳng qua chỉ là lừa Đường Vũ San lên giường, làm bạn trai của cô ta, rồi dựa vào cành cao nhà Đường của ta bay lên cành cao Hóa Phượng Hoàng. Ngươi toàn những lời ngon tiếng ngọt, lừa gạt Đường Vũ San này cũng coi như là xong đi. Lừa gạt chúng ta không đời nào, chỉ bằng đợi Chiến Tôn Điện tìm đến đường ra. Không bằng chúng ta phế ngươi trước, đưa ngươi qua đó. Biết đâu đại nhân Chiến Tôn Điện còn nhìn Đường ra chúng ta với cặp mắt khác xưa. Đường ra chúng ta còn có thể bay lên trời cao. Cho dù Diệp Hiền thật sự mạo danh chiến tôn, cũng là vì cứu ta. Ta nghĩ ta dù có liều mạng này cũng phải bảo vệ hắn. Gia chủ lạnh tại đây, ta xem ai dám động thủ. Lão gia tử lại đem gia chủ lạnh giao cho ngươi. Ta vốn là người thừa kế gia chủ, gia chủ lạnh ở trong tay ta, có vấn đề gì sao? Nghi thức kế thừa còn chưa cử hành, cho dù ngươi có gia chủ lạnh cũng không tính là gia chủ. Tuy nói vậy, nhưng ta hy vọng các ngươi có thể hiểu, sản nghiệp của tập đoàn Đường gia hiện nay đều là ta Đường Vũ San một mình xử lý mọi việc trên dưới, còn các ngươi bất quá chỉ chiếm một chút cổ phần nhỏ nhoi. Hiện nay gia chủ lạnh ở trong tay ta, ta muốn thu hồi đặc quyền của các ngươi thật dễ dàng. Nếu còn muốn sống cuộc sống an nhàn sung sướng thì hãy động cái đầu heo của các ngươi, suy nghĩ xem nên nói thế nào. Huống hồ ta và Diệp Hiền ở bên nhau không phải vì thân phận gì của hắn. Nếu thật sự xảy ra chuyện gì, tai họa ngập đầu, ta cũng sẽ cùng hắn cùng nhau đối mặt với khó khăn, cùng nhau xuống mồ. Đường Vũ San, người vảnh tai lên, nghe cho rõ. Đường gia ta truyền thừa trăm năm, dựa vào chính là mọi người bình đẳng. Đường gia này còn chưa phải do một mình ngươi quyết định. Đừng có lúc nào cũng đường gia này nọ, các ngươi không đại diện được. Nếu Đường gia đến lúc đó thật sự xảy ra chuyện gì, các ngươi e rằng từng người chạy nhanh hơn ai hết. Ngươi hiện tại còn chưa kế thừa vị trí gia chủ, đã độc đoán chuyên quyền như vậy. Nếu có một ngày ngươi thật sự kế thừa, vậy Đường gia này còn có chỗ dung thân cho chúng ta sao? Rõ ràng là vì lợi ích của mình, còn nói được đàng hoàng như vậy. Mặt các ngươi cũng dày thật. Ta đề nghị phế bỏ thân phận người thừa kế của Đường Vũ San, chuyển giao cổ phần của nàng cho chúng ta, sau đó đuổi hai tên này ra khỏi Đường gia. Ai tán thành, ai phản đối? Ta đồng ý. Ta cũng đồng ý. Đồng ý, đồng ý. Các ngươi muốn tạo phản sao? Tạo phản thì không đến mức. Chẳng phải vì ngươi Đường Vũ San không giữ quy củ khiến Đường gia trên dưới phẫn nộ sao? Đây là hình phạt dành cho ngươi. Phạm lỗi phải nhận, chịu đòn cho vững. Ngươi tự ngoan ngoãn giao gia chủ lạnh ra đây, hay là để chúng ta tự lấy? Thật là vô nghĩa. Các ngươi sỉ nhục ta như thế nào ta mặc kệ. Dù sao các ngươi cũng là thân tộc của Vũ San, bắt nạt các ngươi thật mất mặt. Nhưng bây giờ các ngươi đã phạm phải tội tày trời. Nếu còn không cút ngay thì đừng trách ta trở mặt vô tình. Chư vị khó mà thoát khỏi mất mạng. Bọn ta phạm tội gì? Ngươi đừng ngậm máu phun người. Cho dù bọn ta có tội, cũng không đến lượt ngươi khô môi múa mép. Tội của các ngươi có 3. 1. Bịa đặt thị phi chia rẽ ly gián, xúi dục kích động. 2. Vu khống bịa chuyện, có mắt như mù. 3. Quan trọng nhất là bắt nạt nữ nhân của ta. Tội không thể tha. Ngươi muốn gây sự ở Đường gia ta sao? Đường Vũ San, hôm nay là thọ yến của ông nội, lại dẫn một tên đàn ông đến gây rối. Ngươi có ý đồ gì? Các ngươi đừng ngậm máu phun người. Là các ngươi khiêu khích Diệp Hiền trước. Nếu không phải ta ngăn cản hắn, các ngươi đã sớm thành thi thể rồi. Người đâu? Lên cho ta. Bắt tên này lại cho ta. Sao? Còn muốn thử lại sao? Đừng ngông cuồng.
Hôm nay ai phế được hắn, đánh gãy chân hắn, ném ra ngoài, ta thưởng 1 triệu. Dừng tay, các ngươi đang làm gì vậy? Ông nội, ông cuối cùng cũng đến rồi. Nếu ông không đến, cháu gái bảo bối của ông sẽ phá nát Đường ra mất. Ông nội, Đường Vũ San không chỉ sẽ bỏ hôn ước với Tần gia, còn dẫn tên rác rưởi này đến đây gây rối. Đúng vậy, tên tiểu tử này còn dám mạo danh Chiến Tôn đại nhân. Nếu cấp trên trách tội xuống, Đường gia chúng ta không gánh nổi đâu. Đường Vũ San, ông nuôi ngươi từ nhỏ đến lớn, ngươi lại dám náo loạn thọ yến của ông như vậy, quỳ xuống xin lỗi. Ta Đường Vân Thiên vẫn chưa. Mắt mờ tai lãng, các ngươi nghĩ gì trong lòng? Thật tưởng ta không hiểu sao? Diệp Hiên, đã lâu không gặp, chăm sóc cháu gái ta thật làm khó cháu rồi. Lão gia tử không cần khách sáo, dù sao chúng ta cũng coi như người một nhà. Người một nhà? Cháu và Vũ San. Ông nội, cháu và Diệp Hiên ở bên nhau rồi. Tốt. Ông nội, Đường Vũ San lại cùng tên này ở bên nhau, sao ông lại vui mừng như vậy? Hay là ngày mai cháu đưa ông đến bệnh viện xem ông có phải đã lú lẫn rồi không? Đồ hỗn láo. Đại ca, chúng ta đã sắp xếp cho Diệp Hiên đi chăm sóc Vũ San. Ý định của ta là để hai người họ đến với nhau, thuận lý thành chương, kết hôn thành gia thất. Ngươi có hiểu không hả? Còn chuyện giả mạo Chiến Tôn, không cần các ngươi phải bận tâm, ta tự có sắp xếp. Lão gia, việc này ông làm có chút vô nhân đạo đấy. Khương Thái Công câu cá, nguyện giả thượng câu. Tiểu Hữu, ta nào có ép buộc ngươi đâu, đều là do ngươi tự nguyện mà. Không được, ta phản đối. Ông nội, ta không thể trơ mắt nhìn Đường ra nhảy vào hố lửa được. Đường Minh, lão già ta còn chưa mất đâu. Khi nào đến lượt ngươi đến đây chất vấn quyết định của ta? Đường Minh, hay là vị trí gia chủ này ngươi ngồi đi. Không dám. Mấy đứa bay lại đây. Xin lỗi Diệp Hiên, nếu không thì tống cổ ra khỏi nhà, tịch thu toàn bộ tài sản, vĩnh viễn không được quay về. Diệp Hiên, xin lỗi, xin hãy tha thứ cho tôi. Xin lỗi. Thôi được rồi, ta sẽ không so đo với lũ nhãi danh các ngươi nữa. Nhưng mà nhớ kỹ, ta sẽ luôn giám sát các ngươi. Đi thôi lão gia tử, cùng ăn mừng sinh nhật. Được, đi thôi. Diệp Hiên, chuyện này coi như bỏ qua nhé. Ngươi không thể hận thù Đường ra chúng ta đâu. San San nhà chúng ta sau này phải nhờ cậy ngươi nhiều đấy. Đi thôi. Thật không ngờ lão khọng gia này lại thiên vị Đường Vũ San như vậy. Hắn vô tình thì đừng trách chúng ta vô nghĩa. Dù sao hiện tại cả Đường gia đều không hài lòng với việc Đường Vũ San làm gia chủ. Chi bằng chúng ta nhất quyết không làm và không thoái lui. Biểu ca, ngươi yên tâm, ta đã tẩm độc vào quà rồi. Chỉ đợi lão khọng già kia mở ra, bọn chúng chắc chắn phải mất mạng. Tốt, hôm nay chúng ta sẽ đoạt quyền tạo phản, cho thiên hạ biết Đường ra này không phải của riêng một mình hắn. Xem nào, ta muốn tự tay tiến lão ra lên đường. Đại ca, huynh đi theo ta. Chư vị, rất cảm ơn mọi người hôm nay đã đến tham dự tiệc mừng thọ 80 tuổi của ta. Lão già này xin chào mọi người. Cảm ơn. Qua mừng đã đến. Ông nội, vừa rồi là chúng con nóng vội. Chúng con đã nhận ra lỗi lầm của mình.
và còn chuẩn bị cho ông một món quà hậu hĩnh. Xin ông hãy tha thứ cho chúng con. Biết sai sửa lỗi là điều tốt nhất. Tin là Diệp tiểu hữu cũng sẽ không chấp nhận đâu, phải không? Đường Minh kính biếu một bức tượng phúc tinh bằng vàng ròng, một căn biệt thự 3 tầng thượng thủy, một chiếc Bentley. Chúc ông nội trường thọ trăm tuổi, phúc như Đông Hải. Tốt. Đường Hạo kính biếu một bức tượng thọ tinh bằng vàng ròng, một hộp linh chi ngàn năm, một bình ngọc trai Đông Hải. Chúc ông nội bách độc bất xâm, khỏe mạnh trường thọ. Tốt lắm. Đường Thu kính biếu một bức tượng lộc tinh bằng vàng ròng, một chiếc nhẫn đế vương lục thượng phẩm, một bình sứ mèn lam thời nguyên. Chúc ông nội luôn vui vẻ, hạnh phúc viên mãn. Tốt. Đều đứng dậy hết đi. Những món quà này cũng không có gì lạ. Chẳng lẽ Vũ San nghĩ nhiều rồi? Diệp Hiền, quà của chúng tôi đã tặng xong rồi. Con của anh thì sao? Lấy ra cho chúng tôi mở mang tầm mắt đi. Lẽ nào không chuẩn bị gì sao? Vũ San từ nhỏ đã lớn lên bên cạnh ông nội, thân thiết như người nhà. Dù cô ấy không mang quà đến cũng là điều dễ hiểu. Nhưng cậu là con rể đến từ nơi khác, lần đầu tham gia tiệc thọ của Đường gia chúng tôi. Nếu không mang được chút gì đó ra thì đừng trách chúng tôi trở mặt vô tình đấy. Món quà tôi chuẩn bị là bảo vật thế gian, so với mấy thứ tầm thường của các người tốt hơn gấp ngàn vạn lần. Chẳng qua chỉ là một viên nhựa dầm mà cũng đáng để cậu thổi phồng như vậy sao? Đúng vậy, cậu cũng chỉ là một kẻ thấp hèn chưa từng thấy gì trên đời mà thôi. Đường Minh, tin hay không tôi sẽ khâu cái miệng của anh lại đấy. Vũ San, hắn ta Diệp Hiền không chuẩn bị được quà hậu hĩnh thì thôi đi, cùng lắm thì thừa nhận mình không có tiền thôi. Vậy mà hắn ta lại lấy ra một viên nhựa dầm như vậy, còn nói nó là bảo vật nhân gian. Thật là quá đáng rồi. Đường gia chúng tôi không chào đón kẻ khoác lác, thật là chưa thấy gì trên đời. Nghe cho kỹ đây, nó gọi là Thiên Đồng Dạ Minh Châu. Đây chính là viên châu duy nhất trên đời nằm trên vương miện của quốc chủ Phủ Tang. Thiên Đồng Dạ Minh Châu. Đúng vậy. Này cậu. Ông nội, ông cũng biết cháu làm kinh doanh trang sức mà. Để cháu xem giúp ông. Ông nội, đừng tin lời hắn ta. Thiên Đồng Dạ Minh Châu cái dám gì? Cũng chỉ là một viên chân châu nhựa, thêm chút bột dạ quang mà thôi. Nhà máy của tôi sản xuất mấy thứ đồ bỏ đi này đấy, một ngày làm được mấy vạn cái. Cậu, thật ngại quá, vỡ rồi. Đường Minh, Vũ San, đừng giận. Tôi đền cho cậu ta là được. Cậu không đền nổi đâu. Một viên chân châu tôi lại không đền nổi sao? 100 đồng đủ không? Tôi nói rồi, cậu không đền nổi đâu. Cái cậu làm vỡ không chỉ là một viên Dạ Minh Châu, mà là thể diện của Đại Hạ Chiến Tôn Điện. Cậu giả vờ đến nghiện rồi đấy. Thân phận của cậu sớm đã ai ai cũng biết rồi, còn dám nhắc đến Chiến Tôn Điện nữa sao? Thằng nhóc, ông nội đã sớm nhìn thấu bộ mặt thật của cậu rồi. Hôm nay cậu dám đánh tôi, cậu tôi đời chắc rồi. Diệp Hiền cháu trai, cậu bớt giận đi. Đồ vô dụng này, rác rưởi cặn bã. Hôm nay lão già ta sẽ đích thân ra tay trừng trị thằng nhóc này. Ông nội, ông làm gì vậy? Biểu ca cũng là vì ông mà. Ông nội, đừng giận. Ông nội, rõ ràng là hắn ta coi thường tiệc thọ của ông, còn đánh con. Sao ông lại đá con? Ông nội vẫn chưa lú lẫn. Cậu hết lần này đến lần khác gây chuyện, còn chọc tức Diệp Hiền. Cậu tin hay không, ông nội sẽ phế cậu. Ông nội, hôm nay là đại thọ 80 tuổi của ông.
Ngày quan trọng như vậy, hôm nay hắn dám lấy một viên chân châu dởm lừa ông. Vào ngày mai hắn dám đi lừa Đường Vũ San, rồi đem cả Đường ra cho hắn đấy. Vậy tôi cũng bằng lòng. Bất kể viên Dạ Minh Châu này là thật hay giả, Diệp Hiền dù có tặng tôi một cọng cỏ đuôi chó, tôi cũng thích. Qua nhẹ lòng thành, tôi thích chính là con người của Diệp Hiền. Ta công nhận Diệp Hiền là cháu rể. Hôm nay ai còn dám nói này nói nọ thì khỏi cần làm tiệc thọ 80 của ta nữa. Chúng ta sẽ tại chỗ thi hành gia pháp. Cậu lại đây. Xin lỗi Diệp Hiền đi. Diệp Hiền, xin lỗi. Viên Dạ Minh Châu của cậu bao nhiêu tiền? Tôi đền. Tôi nói rồi, cậu không đền nổi đâu. Tôi Đường Minh dù sao cũng có tài sản hàng tỷ. Một viên Dạ Minh Châu dởm của cậu tôi lại không đền nổi sao? Nói con số đi. Thái độ nghiêm chỉnh cho tôi. Cúi đầu xin lỗi. Xin lỗi. Báo giá đi. Mấy đồng tiền của cậu tôi còn chê bẩn. Lão gia, viên Dạ Minh Châu này vốn là tặng cho ông làm quà mừng thọ. Nếu đã là người nhà họ Đường chúng ta làm vỡ nó, vậy thì để ông tự tay xử lý đi. Còn không mau cảm ơn Diệp Hiền tiểu hữu. Cảm ơn Diệp tiên sinh. Ông ơi, ông đừng giận. Giận dữ hại thân thể. Vừa rồi chúng ta chuẩn bị những lễ vật mừng thọ này chẳng qua chỉ là trò đùa. Tiếp theo tặng cho ông mới là kỳ chân dị bảo thật sự. Ông xem nhất định sẽ rất vui. Ông ơi, xem đi. Đây, đều là cái gì vậy? Đều là do con chuẩn bị sao? Không, những kỳ chân dị bảo hiếm có khó tìm này, một mình con không thể nào tìm được, cũng không mua nổi. Đây là do cả nhà họ Đường chúng ta, trên dưới mấy trăm đệ tử, cùng chung sức chung lòng, mất nửa năm mới tìm được đủ. Nói ra thì cũng coi như là cả nhà họ Đường chúng ta cùng nhau chuẩn bị cho ông một phần lễ vật. Tốt, mọi người đều có lòng, mau mở ra cho ta xem. Ông ơi, món quà này nhất định phải để ông tự tay mở ra xem. Con bé này nói làm ông ngứa ngáy hết cả người. Đây chẳng phải là thứ kiếp trước hại ông mất mạng sao? Nhưng rốt cuộc là cái nào mới có độc đây? Vậy ta sẽ tự mình xem thử, rốt cuộc là vật gì tốt đây. Ông ơi, không được, không thể mở. Vũ San, con có ý gì đây? Những lễ vật này có kịch độc, nếu ông mở ra e là sẽ trúng độc mà mất mạng. Sao cô ta lại biết được? Chẳng lẽ có người tiết lộ kế hoạch của chúng ta? Đường Vũ San, quậy đủ chưa? Đây là cả nhà họ Đường chúng ta tốn bao tâm huyết chuẩn bị lễ vật, bây giờ cô lại nói nó có độc. Cô muốn nói tất cả chúng ta muốn hại ông mất mạng sao? Đường Vũ San, đừng có lấy bụng tiểu nhân, đau lòng quân tử. Cô có biết chúng ta chuẩn bị những lễ vật này tốn bao nhiêu thời gian và tiền bạc không? Cô không tặng được quà thì thôi, cớ gì lại vu khống chúng ta? Thôi được rồi, Vũ San, đừng có làm loạn nữa. Nhà họ Đường chúng ta hòa thuận 100 năm. Ta tự nhận, những năm làm gia chủ cũng đã tận tâm tận lực vì nhà họ Đường. Con nói họ hại ta làm gì? Chúng ta đều là người một nhà. Đường Vũ San, cô nói chúng ta muốn hại ông, vậy ta sẽ tự tay mở ra cho cô xem bên trong rốt cuộc có gì. Thứ nhất, bảo vật trấn quốc Hòa Thị Bích. Từ sau khi Tần diệt vong, Hòa Thị Bích liền bạt vô âm tín. Không ngờ lúc còn sống ta còn được tận mắt chứng kiến. Được lắm. Ông nội,
Chỉ cần là thứ ngài muốn, dù có phải đào sâu 3 thước đất, chúng ta cũng sẽ tìm cho ngài. Không giống như kẻ nào đó chỉ được cái mồm mép. Thứ hai, Đại Long đệ nhất đại hạ, Hồng Sơn Ngọc Long, Đường Vũ San. Ta đã mở 2 món quà rồi, sao ta vẫn chưa trúng độc mà mất mạng chứ? Phao tin đồn, như thật như đùa. Ta thấy ngươi chính là muốn quấy nhiễu tâm tình của ông nội. Đồ vong ơn. Đường Thu, Vũ San cũng chỉ là lo lắng cho ta thôi mà. Thôi, cháu gái ngoan, không cần phải căng thẳng như vậy. Chúng ta đều là người một nhà, sẽ không ai hại ta đâu. Món thứ 3 này, lão phu muốn tự tay mở ra. Xem cho kỹ. Bảo vật này. Ông nội, ông nội, ông nội, lũ rác rưởi các ngươi. Ta biết các ngươi muốn hại ông nội mà. Diệp Hiền, ngươi buông ta ra. Bình tĩnh. Đó là Thiên Sơn Tuyết Liên. Thiên Sơn Tuyết Liên. Nhưng mà luồng khí trắng vừa rồi, bọn họ. Thiên Sơn Tuyết Liên được hái từ vùng cực Bắc, nơi đất đai lạnh lẽo. Đột nhiên mở hộp ra, chênh lệch nhiệt độ trong ngoài lớn, nên mới có xương trắng. Thì ra là vậy. Đường Vũ San, ông nội đã tự tay mở hộp ra rồi, không có chuyện gì xảy ra cả. Ngươi có phải nên vì hành động bốc đồng vừa rồi mà xin lỗi chúng ta không? Đường Thu, đều là người một nhà, không cần thiết phải vậy đâu. Ông nội ngài cũng quá thiên vị rồi. Đúng vậy, lão già, ngươi quá thiên vị rồi. Đường Vũ San chỉ là một nữ nhân, sớm muộn gì cũng phải lấy chồng, làm sao có thể kế thừa vị trí gia chủ. Ngươi sẽ phải trả giá cho quyết định của mình. Đường Thu, cái món quà cuối cùng này là gì vậy? Có thể nói cho ông nội biết không? Ông nội, bọn ta đặc biệt chuẩn bị như vậy chính là để ngài tận hưởng niềm vui bất ngờ khi tự tay mở quà. Ngài nhất định phải tự tay mở ra. Thật không hiểu suy nghĩ của đám trẻ các ngươi. Được, ta sẽ mở. Mở đi. Mở đi lão già. Ta muốn người mất mạng. Để ta mở. Bà chủ, ta là vệ sĩ riêng của cô. Nếu cô thật sự xảy ra chuyện gì, ta biết ăn nói làm sao. Không được, đây là chuyện của Đường gia ta. Ta không thể để ngươi mạo hiểm được. Diệp Hiền, kiếp trước ta đã chăm bề gây khó dễ cho ngươi, nhưng ngươi vẫn một lòng với ta. Ta đã rất có lỗi với ngươi rồi. Kiếp này sao có thể trơ mắt nhìn ngươi mất mạng thay ta được? Nếu hôm nay nhất định phải có một người mất mạng, ta thà rằng đó là ta. Được rồi, không sao đâu, ta sẽ luôn ở bên cạnh ngươi. Sao ta không cử động được nữa rồi? Kỳ quái thật. Tự mình nói một tràng dài, lại còn khóc lên nữa. Cho dù ngươi muốn làm, cũng không có tư cách. Diệp tiểu hữu, ngươi cũng thấy rồi đấy, mấy cái dương phía trước này đều chẳng có gì cả. Nghe thấy chưa? Đừng quậy phá ở đây nữa. Bao nhiêu người nhà Đường chúng ta tỉ mỉ chuẩn bị một bất ngờ bấy lâu nay, lại bị ngươi và Đường Vũ San hết lần này đến lần khác phá rối. Phải là hôm nay chọc ông nội không vui mới được hả? Chỉ là ghen tị với tấm lòng của chúng ta thôi. Lão gia tử, người tuổi đã cao, không phân biệt được đúng sai phải trái nữa rồi. Ông nội, ông xem, đều là do ông chiều hư nó. Bây giờ thằng nhóc này được đà lấn tới rồi. Tiếp theo, nhìn cho kỹ, ngươi sẽ biết thế nào gọi là lòng dạ khó lường. Không ngờ lại là thực hồn châu. Diệp Hiền, nhóc con, sống cho tốt không được sao? Ta thật sự không hiểu, tại sao ngươi và Đường Vũ San cứ phải tìm đường xuống địa ngục vậy? Diệp Hiền, sao ngươi ngốc vậy? Bọn chúng nhắm vào ta và ông nội. Nếu phải mất mạng thì phải là ta mới đúng. Đường tổng, tinh thần lực của ngươi thật mạnh mẽ, đến cả phong ấn của ta cũng có thể phá vỡ. Đồ ngốc, ngươi đúng là đồ ngốc. Để ta mất mạng là được rồi. Ngươi giỏi cái gì mà năng nổ? Diệp Hiền, kiếp này ta không muốn mất người nữa. Yên tâm đi, ta đã nói nhất định sẽ không rời xa ngươi. Ngươi gạt ta. Đi, ta đưa ngươi đi tìm thầy thuốc. Ta sẽ tìm thầy thuốc giỏi nhất chữa trị cho ngươi.
Ta không muốn ngươi mất mạng. Ta tạm thời sẽ không mất mạng. Đường lão gia tử, thiện ác trung gian, thị phi hữu báo. Lần này ông đã thấy rõ rồi chứ? Mấy tên các ngươi lại dám muốn hại ta mất mạng thật sao? Mấy người này vì mưu đồ chuyện này quả thật là dụng tâm vất vả. Cửu chuyển thực hồn châu này dùng 72 loại độc vật, 36 loại độc thảo luyện chế 7749 ngày, lại còn hiến tế trăm mạng người. Thủ đoạn âm hiểm độc ác, trái với thiên đạo. Thằng nhóc nhà ngươi biết được cũng nhiều đấy. Thật đáng tiếc, một loại độc quý giá như vậy mà lại không thể khiến Đường Vân Thiên mất mạng. Đồ vô dụng này, lãng phí trên người ngươi. Ai bảo ngươi cứ phải ra oai trước mặt Đường Vũ San, đáng đời mất cái mạng này. Cửu chuyển thực hồn châu này là cấm thuật của Chiến Tôn Điện. Các ngươi làm thế nào mà có được? Ngươi thay vì quan tâm chúng ta làm sao có được thực hồn châu thì nên lo lắng cho bản thân mình đi. Độc này vô phương cứu chữa, chúng thì chắc chắn toi đời. Các ngươi cũng quá tự tin rồi. Ngươi đã biết lai lịch của độc này, ta nghĩ ngươi chắc chắn biết sự lợi hại của độc này. Ta nói cho ngươi biết, khắp thiên hạ này không ai có thể chữa được loại độc này. Đừng nói tìm thầy thuốc, Đại La Kim Tiên cũng không cứu được ngươi. Trong vòng 3 phút, ngươi chắc chắn sẽ toàn thân đau đớn như bị trùng độc cắn xé mà toi đời. Hắn nói là thật sao? Về lý thuyết là vậy, nhưng mà Đường Hạo, ta liều mạng với ngươi. Từ từ, đừng kích động. Ta muốn xem thử bọn họ còn có thể giở cho gì. Vừa rồi còn dám đánh ta, ta muốn người mất mạng. Hắn là một tên phế vật chắc chắn mất mạng. Ngươi so đo với hắn làm gì? Lát nữa sẽ có thời gian băm xác. Phản rồi. Bọn ngươi thật sự là phản rồi. Không ngờ trong tiệc thọ 80 của Đường Vân Thiên ta, các ngươi lại dám mưu đồ phản nghịch. Các ngươi lại dám hãm hại Diệp Tiểu Hữu. Các ngươi có gan thì nói cho ta biết, ai cho các ngươi lá gan hùm mật gấu để các ngươi làm như vậy? Ngươi bớt ngụy biện ở đây. Nếu không phải ngươi, cứ nhất quyết giao vị trí gia chủ cho Đường Vũ San. Người đàn bà này, còn bọn ta có cân nhắc đến bọn ta hay không? Năng lực của Vũ San ai cũng thấy rõ. Dưới sự lãnh đạo của nó, Đường gia chúng ta thăng tiến vùn vụt như mặt trời ban trưa, giờ đã nhảy vọt lên đỉnh cao. Gia tộc hào môn Vân Thành, vị trí gia chủ giao cho Vũ San là lẽ đương nhiên. Ngươi nghĩ như vậy, nhưng ta không nghĩ vậy. Hay nói cách khác, trên dưới Đường gia 99% đều không nghĩ như vậy. Vị trí gia chủ tuyệt đối không thể rơi vào tay một nữ nhi. Ngươi Đường Vân Thiên giả lú lẫn, độc đoán chuyên quyền. Hôm nay ta sẽ khởi nghĩa giành lại vị trí gia chủ. Thấy chưa, trận này không có chủ mưu. Hay nói cách khác, mỗi người đều là chủ mưu. Còn ngươi đã đắc tội với tất cả mọi người. Là tất cả đó. Lão Khọng gia, bây giờ tốt nhất ngươi hãy ngoan ngoãn quỳ xuống, giao ra vị trí gia chủ của ngươi. Ta Đường Vân Thiên, giang hồ tung hoành cả đời, cảnh tượng gì chưa từng thấy. Đừng tưởng mấy đứa tiểu bối các ngươi lại có thể uy hiếp được ta sao? Còn có tất cả mọi người đang có mặt tại đây, ta sẽ không bỏ qua cho một ai. Ta sẽ tìm các ngươi tính sổ sau. Tuyệt đối không dung thứ. Ông nội, ông định tính sổ với chúng con thế nào? Là dựa vào tên tiểu tử bên cạnh ông, kẻ chắc chắn phải toi đời này sao? Hay là dựa vào đứa cháu gái ruột tay trói gà không chặt này của ông? Lão Khọng gia bây giờ không có tư cách để bàn điều kiện với chúng ta. Tất cả mọi người đều đứng về phía chúng ta. Hôm nay để thuận theo ý nguyện của mọi người, ta Đường Minh, nhị phòng Đường gia, kính xin lão gia chủ thoái vị. Đường Hạo tam phòng Đường gia, kính xin lão gia chủ thoái vị. Đường Thu tứ phòng Đường gia, kính xin lão gia chủ thoái vị. Đường Gia Vân tự bối, kính xin lão gia chủ thoái vị. Đường Gia Kiếm tự bối, kính xin lão gia chủ thoái vị. Kính xin lão gia chủ thoái vị. Ông nội khi nào đã bạc đãi những người các ngươi, giờ lại làm ra loại chuyện đại nghịch bất đạo như vậy?
Lương tâm các ngươi còn không thành đại sự không câu nệ tiểu tiết. Đường Vũ San, tất cả những chuyện này đều là tại ngươi. Nếu không phải vì ngươi ngang ngược đi tranh giành với chúng ta cái gì mà vị trí gia chủ, thì ngươi cũng sẽ không rơi vào đường cùng như bây giờ. Nếu không phải vì ngươi, lão gia tử cũng sẽ không đứng ở phía đối lập với tất cả mọi người. Nếu không phải vì ngươi, tiểu tình lang của ngươi cũng sẽ không mất mạng. Chẳng lẽ ta thật sự sai rồi sao? Là ta hại tất cả mọi người sao? Những điều này đều là do đám người này tự tìm lý do cho mình thôi. Ngươi không sai, lão gia tử cũng không sai. Nếu các ngươi vẫn còn chấp mê bất ngộ, vậy thì đừng trách chúng ta tâm ngoan thủ lạt, dùng vũ lực đoạt lấy vị trí gia chủ. Có ta Diệp Hiền ở đây, ngươi thử động vào xem. Diệp Hiền, giờ ngươi còn mạnh miệng sao? Ta biết ngươi rất giỏi đánh đấm, nhưng vậy thì sao? Có thể thay đổi được cục diện bây giờ sao? Nếu ngươi có thể giúp ta trừ khử Đường Vũ San và Đường Vân Thiên, hôm nay ta vẫn có thể đưa giải dược cho ngươi. Bây giờ trên đời này chỉ còn một lọ thôi. Giải dược cứ giữ lại mà tự uống đi. Không, chỉ cần các ngươi đưa giải dược cho ta, gia chủ lạnh này ta sẽ đưa cho các ngươi. Đường Minh, ngươi có ý gì? Xin lỗi, lấy nhầm rồi. Ở đây còn một lọ nữa. Hay là ngươi quỳ xuống liếm nó đi. Gần mực thì đen, gần đèn thì rạng. Có Vũ San và lão gia tử, những người hiền minh như vậy lãnh đạo, Đường ra sao có thể sinh ra loại tai họa này? Các ngươi làm sao có thể nghĩ rằng hắn Đường Minh có thể dẫn dắt Đường ra? Tùy ngươi nói thế nào đi. Bây giờ ngươi sắp phải trúng độc mà mất mạng, còn 5 giây nữa. Cảm giác chờ mất mạng thế nào? 5 4 3 2 1. Rồi sao nữa? Sao ngươi chưa mất mạng? Chẳng lẽ không ai nói cho ngươi biết cửu chuyển thực hồn châu vật hại vạn người này, nhưng duy chỉ có một người có thể giải. Đây là tứ phương thanh tâm quyết. Đây là bí thuật thành danh của Chiến Tôn đại nhân. Người rốt cuộc là ai? Đến nước này mà vẫn chưa hiểu sao? Ta chính là Chiến Tôn. Trong miệng các ngươi chỉ là các ngươi không có đầu óc. Dăm ba câu đã bị người ta xúi giục làm súng ống. Không, điều này không thể nào. Vị đại nhân kia từng nói Chiến Tôn đại nhân đang trấn giữ biên cương, không thể nào xuất hiện ở Vân Thành. Người nhất định là đã lén học bí thuật của Chiến Tôn đại nhân. Ta sẽ phái người bắt người lại ngay bây giờ. Người chấp mê bất ngộ, ta thấy kẻ chấp mê bất ngộ chính là các ngươi. Tránh ra. Đến nước này còn dám mạo danh Chiến Tôn, hồ giả hổ uy, hoành hành ngang ngược. Một con cá chạch quẫy trên cạn cũng dám xưng mình là Cửu Thiên Chân Long. Đường chủ đại nhân, ý ngài là hắn ta là giả? Nhưng hắn ta biết tứ phương thanh tâm quyết mà. Nếu không có chút bản lĩnh, sao dám mạo danh Chiến Tôn đại nhân, hoành hành ngang ngược chứ? Thân phận của ta cần ngươi nghi ngờ nữa sao? Ngươi im miệng. Biểu ca của ta là một trong thất thập nhị đường chủ. Hắn đã vô số lần gặp Chiến Tôn đại nhân. Thân phận của ngươi liếc mắt một cái là có thể nhận ra. Đúng vậy, hôm nay ta sẽ bắt ngươi quy án, đưa đến Chiến Tôn điện, cũng coi như là một công lớn. Diệp Hiền, ta khuyên ngươi ngoan ngoãn chịu trói, miễn phải chịu đau đớn về thể xác. Ta nói các ngươi từng người một, tại sao dám tạo phản? Thì ra là có người chống lưng. Bọn ta rõ ràng là giúp Đường ra quét sạch nội loạn, đoàn kết nhất trí. Đừng nói khó nghe như vậy. Ngươi vừa nói ngươi đã gặp Chiến Tôn. Đúng vậy, ta ở Chiến Tôn điện thân phận cao, nắm giữ vị trí then chốt. Chiến Tôn đại nhân chắc chắn không thể tránh khỏi để ta làm việc cho hắn. Đương nhiên gặp không ít lần vô lễ. Ngươi la lối om sòm cái gì? Trong Chiến Tôn điện canh phòng nghiêm ngặt, ngay cả thuộc hạ của ta, tam đại chiến tướng, muốn gặp ta cũng phải xin phép, trừ phi ta có việc triệu tập. Nếu không ngươi một đường chủ làm sao có thể gặp được ta? Sao hắn ta lại biết rõ như vậy? Sao không nói nữa? Thật không biết loại người như ngươi làm thế nào mà ngồi được vào chức đường chủ. Kẻ đề bạt ngươi
Thật là mù mắt rồi. Ngươi nói bậy bạ gì đó? Ta đã từng đổ máu cho Chiến Tôn Điện, xông pha nơi tiền tuyến. Dù sao cũng coi như là chiến công hiển hách. Nào đến lượt tên tiểu tử nhà ngươi ở đây mà ăn nói lung tung. Chiến công còn con cũng dám khoe khoang. Ngươi, chiến công còn con. Ngươi đã từng đánh trận chưa hả? Chu đường chủ, ấy là nhờ một mình diệt sạch một núi phỉ tặc, truy kích tàn binh 300 dặm. Những chiến công này ai làm được? Đánh đuổi vài tên, truy đuổi vài tên mà đã dám tự mãn rồi sao? Thật là không có chí lớn. Đầu sắp rơi rồi, vẫn chưa sửa được cái tật nói khoác của ngươi. Diệp Hiên, ngươi thật là cứng miệng. Ta hỏi ngươi, cửu chuyển thực hồn châu của Đường gia có phải là do ngươi đưa cho không? Đúng vậy, hai người bọn họ vì bao che cho ngươi. Theo quy củ, ta diệt Đường gia cũng không quá đáng. Nhưng nể mặt Đường Minh, ta chỉ cho trừ khử một mình Đường Vân Thiên đã là pháp ngoại khai ân rồi. Yên tâm giao Đường gia cho ta, ít nhất còn có thể đối diện với liệt tổ liệt tông. Nếu không Đường gia, dưới cơn thịnh nộ của Chu đường chủ, sẽ bị thiêu rụi mất. Đường lão gia tử giao vị trí gia chủ cho Đường Minh, ta sẽ không so đo với các ngươi, còn có thể tha cho các ngươi một con đường sống. Chu đường chủ, ngài quyền thế ngập trời, thân phận tôn quý, lẽ ra người Vân Thành nên đối với ngài cúi đầu bái lại. Ngươi hiểu là tốt rồi. Nhưng Diệp tiểu hữu 3 lần 7 lượt cứu lão phu khỏi nguy nan, chính là ân nhân cứu mạng của lão phu. Chuyện bán đứng ân nhân, lão hủ không làm được. Hơn nữa, ta tin Diệp tiểu hữu. Hắn nói hắn là chiến tôn. Trong lòng ta, hắn chính là chiến tôn. Ta cũng tin Diệp Hiền. Vậy ý của các ngươi là Đường gia các ngươi muốn đối đầu với Chiến Tôn Điện của ta. Ngươi không đại diện được cho Chiến Tôn Điện. Dù là vì Diệp Hiền mà đối đầu với cả thiên hạ, ta cũng tuyệt không lùi bước. Không, Chu đường chủ, người đối đầu với ngài là Đường Vũ San và Đường Vân Thiên, chứ không phải Đường gia chúng tôi. Ngươi, ta hiểu rồi. Đợi ta bắt được hai người này, vị trí gia chủ sẽ là của ngươi. Lợi ích đừng có quên. Đương nhiên, giả mạo chiến tôn, làm nhục muội muội ta, tội đáng lăng trì. Hôm nay ta sẽ lấy ngươi ra làm gương trước. Chu Thiên Tứ, ngươi dừng tay cho ta. Là ngươi. Biểu ca, lại thêm một tên giả mạo nữa. Ngươi nói chuyện kiểu gì vậy? Biểu ca, huynh làm gì vậy? Toàn Cơ đại nhân, người sao lại đến đây? Vừa đúng lúc, ta vừa tóm được một tên giả mạo làm chiến tôn đại nhân. Ta đang định bắt hắn. Chu Thiên Tứ, người mượn chức vụ của mình, lạm quyền mưu tư, toàn tính thôn tính Đường gia, tàn hại bá tánh vô tội, biết pháp phạm pháp. Ngươi có nhận tội không? Toàn Cơ đại nhân, tôi không có sai. Tất cả những gì tôi làm đều là vì muốn bắt tên phế vật tác quái này. Phế vật? Đúng vậy, chính là tên phế vật này. Trước đây đã quậy phá yến tiệc của tổng đốc, khiến cho bách tộc hào môn Vân Thành náo loạn cả lên. Biểu ca đừng nói nữa, cô ấy chính là Toàn Cơ đại nhân đó. Nói nhảm, ta tất nhiên biết cô ta là Toàn Cơ đại nhân lần trước ở yến tiệc. Ngươi im miệng cho ta. Sao lắm chuyện thế? Không phải, việc hãm hại Đường Vũ San cũng là vì hắn ta bao che Diệp Hiền, đáng lý phải phán một cái tội đồng lõa, đáng bị trừng phạt. Sắp mất mạng đến nơi rồi, ngươi còn dám mạnh miệng. Ta bắt được tên giả mạo chiến tôn này, chiến tôn đại nhân nhất định sẽ rất vui mừng. Đây là một đại công. Hơn nữa, cho dù ta có tội, Toàn Cơ đại nhân cũng nên để chiến tôn đại nhân tự mình xét xử chứ. Người làm vậy là vượt quyền, định tội cho ta, không thích hợp đâu. Thuộc hạ Toàn Cơ tham kiến tôn thượng. Tham kiến tôn thượng. Toàn Cơ đại nhân, sao người lại quỳ xuống cho hắn? Khắp thiên hạ này chỉ có một người khiến ta quỳ. Người đoán là ai? Hắn thật sự là chiến tôn đại nhân sao? Biểu ca, lần trước ở buổi tiệc chính là Toàn Cơ này đã xuất hiện cùng Diệp Hiền. Cái gì? Sao người không nói với ta sớm hơn? Bọn ta muốn nói, nhưng huynh cũng đâu cho cơ hội. Toi đời rồi, lần này thật sự tiêu rồi. Đường lão gia tử, ta mượn thọ yến của ngài để thanh lý rác thải của chiến tôn điện. Ngài không phiền chứ? Diệp tiểu hữu, cứ tự nhiên. Chiến tôn đại nhân tha mạng, tôi đều bị bọn chúng mê hoặc,
cho nên mới dám làm ra chuyện này. Chiến tôn đại nhân, xin người niệm tình, tôi từng vì chiến tôn điện đổ máu, xin người tha cho tôi một mạng. Biểu ca, là huynh nói. Chiến tôn đại nhân, là giả mà, người im miệng cho ta. Chiến tôn đại nhân, tôi biết, chính là hai người bọn họ ở buổi tiệc đã nói năng bất kính với người. Tôi sẽ lấy mạng hai tên này ngay. Ta cho phép người đứng dậy chưa? Là ngươi nói ta mạo danh chiến tôn? Không dám. Là ngươi muốn lăng trì ta tế trời? Thuộc hạ biết tội. Chu Đại Suyết lấy mạng bà chủ của ta, ngươi muốn ra mặt thay cô ta? Chiến tôn đại nhân tha mạng, chính là ta. Dù có 10 lá gan, ta cũng không dám mạo phạm. Chiến tôn đại nhân ngài, hôm nay ta lấy danh nghĩa chiến tôn tước bỏ chức vị đường chủ của ngươi, đồng thời đầy vào vô gian đại ngục. Hình kỳ 500 năm. Đa tạ chiến tôn đại nhân, không lấy mạng. Chiến tôn đại nhân, xin ngài cũng tha cho ta một mạng. Đều tại ta có mắt như mù. Chỉ cần ngài chịu tha cho ta, ngài bảo ta làm gì ta cũng nguyện ý. Bản tính lẳng lơ, ngòm cũng không sửa đổi. Chiến tôn đại nhân, ta sai rồi. Ta về sau nhất định sẽ an phận thủ thương, ngoan ngoãn. An phận thủ thương, ngoan ngoãn. Thật sự là vậy. Kiếp trước của ta đã mất thảm dưới tay ngươi. Kiếp trước nào? Không liên quan đến ta. Chiến tôn đại nhân, cô ta vu oan giá họa cho tôi. Vũ San muốn làm thế nào thì làm thế nấy. Hai người này giao cho ngươi xử lý. Chu Di tam tộc ngàn đao phanh thây mới có thể nguôi giận trong lòng ta. Đừng, Vũ San, van xin ngươi đừng mà. Đem đi. Chiến tôn đại nhân. Vũ San, đừng mà. Đừng làm vậy. Chiến tôn đại nhân cứu mạng, suýt nữa thì quên các ngươi. Chiến tôn đại nhân, tôi biết lỗi rồi. Tôi đều là nghe theo lời gièm pha của Chu đường chủ. Đây đều là hiểu lầm. Biểu muội, xem như chúng ta đều là người Đường gia, ngươi tha cho ta đi. Lúc hại ông nội, sao ngươi không nghĩ tới ngươi cũng là người Đường gia? Vũ San, đám người này xử lý thế nào? Nghe theo ngươi. Đường Minh, Đường Thu, Đường Hạo, ba người từ hôm nay bị trục xuất khỏi Đường gia, tịch thu toàn bộ gia sản, tự tìm đường sống, tự sinh tự diệt. Còn các ngươi, bất luận giữ chức vụ gì ở tập đoàn Đường thị, đều bị cách chức, bị giam 3 tháng. Suy nghĩ về tội lỗi của mình, còn tái phạm thì không thể tha thứ. Nghe rõ chưa? Cản tạ Đường tiểu thư không lấy mạng. Cút đi. Diệp tiểu hữu, không. Chiến tôn đại nhân, vô cùng cảm tạ. Ngài đã giúp Đường gia chúng tôi giải quyết được nguy cơ lớn như vậy. Ân tình lớn như núi, lão hủ không biết lấy gì báo đáp. Đừng, ngài cứ gọi tôi là Diệp Hiền. Vũ San là bạn gái của tôi, bảo vệ Đường gia là trách nhiệm của ta. Cũng phải gọi con là Diệp Hiền, khách sáo quá. Dù sao thì con cũng sắp cưới cháu gái ta rồi. Vậy cứ gọi con là cháu rể cũng được. Được, cháu rể. Trời cũng không còn sớm nữa. Hay là hôm nay cứ ở lại nhà ta nghỉ ngơi cho khỏe, để lão phu thể hiện một chút lòng hiếu khách. Được, đi thôi. Đi đi. Đó là Chu đại Chu thiên tứ. Cách thời điểm ta mất mạng ở kiếp trước còn 3 ngày. Nếu thật sự là bọn chúng, vậy nghĩa là 3 ngày nữa ta vẫn sẽ mất mạng. Diệp Hiền cũng sẽ bị tập kích mà mất mạng.
Chẳng lẽ đây chính là sự điều chỉnh dòng thời gian sao? Ai? Ông nội cô nói đèn hỏng, gọi tôi đến sửa. Anh thấy phòng tôi sáng trưng thế này, có giống đèn hỏng không? Không. Ông già, ông chơi tôi đấy sao? Thôi được rồi, đã đến đây rồi thì đừng đi nữa. Chị em tốt, dạo này có khỏe không? Chu Đại, các ngươi quả nhiên chưa mất mạng. Hiện tại đang ở đâu? Hôm nay ta sẽ triệt để kết thúc mọi chuyện với các ngươi. Chị em tốt của ta sẽ gửi vị trí cho ngươi, luôn chào đón ngươi đến. Quả nhiên vẫn là địa chỉ kiếp trước. Mọi thứ đều được sửa chữa. Hy vọng lần này có thể thắng cược. Đường Vũ San, ta chỉ kích động nói với ngươi vài câu. Ngươi thật sự dám đến sao? Chu Đại, ta đã nói rồi, ân oán giữa ngươi và ta hôm nay nhất định phải giải quyết cho xong. Đường Vũ San, sao chỉ có mình ngươi đến vậy? Tên tiểu tình nhân, chiến tôn của ngươi chẳng lẽ bỏ rơi ngươi rồi sao? Không cần ngươi lo. Chu Đại, đã nghĩ xong hôm nay mất mạng như thế nào chưa? Đường Vũ San, ngươi e là vẫn chưa hiểu rõ tình hình nhỉ? Thấy chưa, những người này đều là cao thủ võ đạo ta thuê đến, chỉ cần ta ra lệnh một tiếng liền có thể xé người thành từng mảnh. Vậy sao? Ra tay. Các ngươi làm gì vậy? Ta là chủ nhân của các ngươi. Không cần tiền nữa sao? Xin lỗi, Đường tiểu thư trả nhiều hơn. Cái gì? Chu Đại, lần này ngươi thua rồi. Thua thảm hại, không còn khả năng lật ngược tình thế. Dựa vào đâu? Ta không phục. Đường Vũ San, cớ sao ngươi lại như tiên tri vậy? Chỗ nào cũng nhanh chân hơn ta. Ngươi rõ ràng trước kia ngu như heo vậy, tại sao bây giờ lại trở nên như thế này? Tại sao? Chính là bởi vì kiếp trước quá tin tưởng các ngươi mới dẫn đến phải trả giá bằng mạng sống. Bước đường cùng này, còn nhớ lúc đó chính là bị trói trên cái thập tự giá này, bị giày vò đến mức không ra hình người, cuối cùng mất thảm. Lúc đó, kiếp trước. Đường Vũ San, ngươi bị úng não rồi sao? Ngươi sẽ không thật sự tin trên thế giới này có người trùng sinh chứ? Tin hay không tùy ngươi. Dù sao mối thù này ta nhất định phải báo. Ra tay, khử cô ta. Kẻ nào động thủ sẽ mất mạng. Lâm Phong, sao lại là ngươi? Đường Vũ San, không ngờ tới chứ gì. Chúng ta đã chuẩn bị rất nhiều thứ. Chu tiểu thư, toàn bộ tài sản của Đường gia đều đã nằm trong tay chúng ta rồi. Lâm thiếu gia, thật vất vả cho ngươi rồi. Chờ chuyện này kết thúc, ta nhất định hầu hạ ngươi thật tốt, đảm bảo ngươi hài lòng. Vậy Chu tiểu thư, phải nói được làm được đấy. Đó là điều đương nhiên. Dù sao, nếu không phải ngươi đến, ta đã sớm bị đám phản đồ này lấy mạng rồi. Ngươi chính là ân nhân cứu mạng của ta. Đường Vũ San, bước này ngươi không ngờ tới chứ? Chẳng lẽ kết cục của ta thật sự là không thể thay đổi sao? Ngươi nói xem, ta nên báo đáp ngươi thế nào đây? Đúng rồi, ngươi vừa nói gì nhỉ? Bị trói trên thập tự giá. Ta thấy rất thú vị đấy. Người đâu? Bắt cô ta lại cho ta. Thả ra, thả ra. Khuôn mặt xinh đẹp thế này mà bị ta rạch từng nhát dao, chắc là rất thú vị nhỉ? Nói nhảm ít thôi. Người muốn ra tay thì ra tay đi. Khoan đã, cứ lấy mạng vậy thì tiếc quá. Người này thơm phức lắm đấy. Cút. Ta thà mất mạng cũng không để ngươi chạm vào ta đâu.
Cô gái nhỏ cũng thú vị đấy. Ta thích. Lâm thiếu gia, cô ta có gì tốt chứ? Tư thế nào cô ta biết, ta cũng biết. Cô ta không biết, ta cũng biết. Ngươi muốn chơi kiểu gì, ta đều có thể chiều ngươi. Vẫn nên nhanh chóng lấy mạng cô ta đi, kẻo đêm dài lắm mộng. Mỹ nữ nhỏ, loại đàn bà như ngươi, ta chơi nhiều rồi. Hôm nay ta muốn đổi khẩu vị, chơi thử người phụ nữ trong trắng này. Không ngờ kiếp này lại mất trong nhục nhã như vậy. Nhưng cũng may, Diệp Hiên, chàng vẫn còn sống. Đường Vũ San, cô đừng nói là cô vẫn nghĩ Diệp Hiên còn sống đấy nhé. Ý cô là sao? Ý cô là sao hả? Đường tiểu thư, món quà này. Diệp Hiên, buông ra. Đường Vũ San, dù cô có gọi có khóc thế nào thì hắn cũng đã mất mạng rồi. Rốt cuộc là vì sao? Diệp Hiên là chiến tôn, hắn không thể mất mạng được. Sao hắn có thể mất mạng được? Vì hắn phạm phải trúng nộ. Vị trí chiến tôn đã đổi người rồi. Còn ta chính là một trong tam đại chiến tướng, tân nhiệm chiến tôn điện. Đại hiệu Tham Lăng. Tham Lăng đại nhân, thì ra ngài đã bày ra một bàn cờ lớn như vậy. Kế sách của ngài quả thật là vô song trên đời. Khổng minh tái thế, cho dù là chiến thần đại nhân của chiến tôn điện thì đã sao? Trung quy cũng chỉ là phàm phu tục tử. Bị đao đâm vào vẫn sẽ đau, vẫn sẽ mất mạng. Nhưng bây giờ không sao rồi, bởi vì sắp đến lượt cô rồi. Diệp Hiên đã mất mạng rồi. Tôi liều mạng với cô. Đường Vũ San, bây giờ ta sẽ cho cô và Diệp Hiên đoàn tụ. Kiếm đến. Đau. Đường tổng, cô làm gì vậy? Đồ đáng ghét, anh làm em sợ muốn đứng tim. May mà anh không sao. Chẳng phải chiến tôn điện còn có chút hậu sự cần giải quyết sao? Cho nên ta mới đến muộn. Đến là tốt rồi, kiếp này ta không muốn xa cách chàng nữa. Ta đã nói rồi, ta sẽ không rời xa nàng. Ta còn có việc cần xử lý, phải xử lý 3 người này. Không thể nào, điều này không thể nào. Chính tay ta đã lấy mạng Diệp Hiên. Người rốt cuộc là ai? Thất sát đại nhân. Ta lấy mạng chính là thất sát đại nhân. Những thủ đoạn nhỏ của các ngươi, tôn thượng đã điều tra rõ ràng từ lâu rồi. Vị chiến tôn đại nhân mà ngươi lấy mạng hôm đó chẳng qua chỉ là người được chúng ta thế thân, thất sát mà thôi. Thất sát ý đồ mưu quyền soán vị, quấy nhiễu trật tự chiến tôn điện, phá hoại sự yên ổn của quốc gia. Bị các ngươi ngược sát cũng coi như là tội đáng đời. Bây giờ đến lượt các ngươi, chiến sĩ của chiến tôn điện đâu? Chu Đại, Chu Thiên Tứ hai người vượt ngục, cấu kết với thất sát, mưu quyền soán vị. Nên xử trí thế nào? Lấy mạng. Trời sinh họa còn tránh được, tự mình gây họa thì không thể sống. Hôm nay ban cho hai người chịu hình phạt ngàn đao. Lâm Phong, ta cũng đồng ý xử lý. Bây giờ thi hành. Chiến tôn đại nhân tha mạng, ta đều là bị người khác hãm hại, bị che mờ mắt. Người hãy cho ta thêm một cơ hội, ta nhất định vì chiến tôn điện cúc cung tận tụy, chí tử mới thôi. Tôn thượng không cần loại phản đồ này. Diệp Hiên, ta đem toàn bộ gia sản cho ngươi, tha cho ta một mạng. Sớm biết hôm nay, cớ sao ngày xưa dám sỉ nhục thê tử của ta. Đây chính là kết cục. Vũ San, Vũ San, ta cầu xin ngươi, ngươi tha cho ta đi. Nể tình chúng ta 10 mấy năm tình tỉ muội tốt, chỉ cần ngươi tha cho ta, ta từ nay về sau sẽ không quay lại Vân Thành nữa. Kiếp trước ta cũng nói với ngươi như vậy đấy, nhưng ngươi đã không tha cho ta. Ta cuối cùng đã báo thù, cảm ơn ngươi. Lần này ngươi có còn rời xa ta nữa không? Sẽ không, ta sẽ không bao giờ rời xa ngươi nữa. Alo. Cái gì? Ta sẽ qua ngay. Gia Gia bị người ta đánh, ta muốn xem thử là tên nào không biết điều dám khi dễ đường lão gia. Vũ San, chúng ta đi.
Gia Gia, người không sao chứ? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Trấn Quốc thế gia, đại tuyển sắp tới. Ta vốn định mua bảo vật truyền đời của Vân Thành, Bích Hải Ngọc Long, tặng cho tứ đại thế gia. Bằng cách này, để mưu cầu một tư cách tranh tài thăng cấp. Cho dù không thành, Đường gia ta có thể đến xem thôi cũng tốt. Ai ngờ Trương Thiên Hào của Trương gia trên đường ta trở về cướp đoạt. Hắn cướp Ngọc Long, còn đánh ta bị thương. Cái gì? Trương gia? Hay cho một Trương gia? Lập tức đi tìm bọn họ tính sổ. Diệp Hiên, ngươi hãy bình tĩnh trước đã. Diệp Hiên, ngươi không biết Trương Thiên Hào của Trương gia đó là một trong những vọng tộc thượng kinh. Hơn nữa, lần này còn được tuyển vào danh sách dự bị Trấn Quốc thế gia. Nếu không có gì bất ngờ, danh hiệu ngũ đại thế gia nhất định là Trương gia. Trấn Quốc thế gia là thế gia đỉnh nóc kịch trần. Đường gia ta so với họ hèn mọn như con kiến. Ngươi là chiến tôn, nếu tùy ý nhúng tay vào chuyện thế tục, e rằng sẽ dẫn lửa thiêu thân, rước lấy phiền phức. Nếu ngay cả người nhà cũng không bảo vệ được, chiến tôn này còn có tác dụng gì? Ta nhất định sẽ khiến bọn họ phải trả giá. Toàn Cơ, Đường lão gia bị Trương Thiên Hào của Trương gia cướp mất Ngọc Long. Hiện tại triệu tập chiến tôn điện, tất cả các đường chủ tìm hắn về cho ta. Cần bao lâu? Tôn thượng, các đường chủ phân tán khắp nơi, liên lạc lại khá phiền phức, có thể mất 1 ngày. Ta chỉ cho ngươi 1 giờ. Lũ các ngươi gan to thật đấy, dám cướp Ngọc Long, đưa hắn xuống vô gian địa ngục. Tôn thượng, thuộc hạ có một việc không hiểu, nói những thứ cặn bã xã hội như thế này lấy mạng hết là được rồi, tại sao ngài lại tha như vậy? Ta đến đây là vì 3 lý do. Thứ nhất là để trả thù cho Đường lão gia, đoạt lại Ngọc Long. Thứ hai, dưới danh nghĩa Đường gia đánh tiến ra ngoài, để lại một tên sống, chính là để cho tất cả mọi người biết có ta Diệp Hiên ở Đường gia. Kẻ nào dám gây sự, kết cục chỉ có một: mất mạng. Thứ ba là ta còn có một việc lớn phải làm, để tránh đêm dài lắm mộng phát sinh biến cố. Tôn thượng, ngài nói là chuyện không nên hỏi thì đừng hỏi. Nhiệm vụ của ngươi là giám sát chặt chẽ Trương gia, còn có Trấn Quốc thế gia của hắn ta. Vâng, 1000 năm một lần. Tiêu Vũ, gia chủ ngũ đại Trấn Quốc thế gia. Ngày Trấn Quốc thế gia được thăng cấp chính là 3 ngày nữa. Mọi việc đã sắp xếp thế nào rồi? Với Tiêu gia làm đầu, thiệp anh hùng của tứ đại thế gia. Mạnh Đức Minh, gia chủ ngũ đại Trấn Quốc thế gia, đã được phát đi khắp cả nước. Đã mời đại diện bách tộc các tỉnh đến tham dự. Chuyện thăng cấp của Trương gia đã được lo liệu ổn thỏa rồi. Tiêu đại ca, ngài cứ yên tâm. Hiện tại ngoài Trương gia của Thiên Hào, còn có một tên nhóc của Phong gia đủ tư cách thăng cấp. Tuy nhiên, chúng ta đã gây áp lực rồi. 3 ngày sau chắc chắn sẽ thành công. Cha nuôi, Mạnh thúc thúc, lâu rồi không gặp. Trương Thiên Hào, thiếu chủ Trương gia, con trai cưng của ta, sao lại nóng vội mà hôm nay đã đến tìm ta rồi? Yên tâm đi, vị trí Trấn Quốc thế gia thứ 5 chắc chắn thuộc về Trương gia của con. Đúng vậy, đến lúc đó chỉ cần làm thủ tục cho có lệ là được. Đa tạ cha nuôi, đa tạ Mạnh thúc thúc. Hôm nay tôi đến đây là có việc khác. Vậy con đến đây là vì chuyện gì? Để cảm tạ sự dìu dắt của cha nuôi và Mạnh thúc thúc, tôi đã có được một bảo vật vô giá ở Vân Thành. Hôm nay tôi đến để tặng cho 2 vị. Bảo vật vô giá? Cháu trai, con có biết hai chúng ta đều là Trấn Quốc thế gia, thứ gì mà chưa từng thấy? Bảo vật mà con nói đến
được lưu truyền ngàn năm, toàn thân mang sắc ngọc bích huyết long, sống động như thật. Lắng tai nghe kỹ, còn có tiếng long ngâm, có tác dụng trấn trạch an gia, trừ ma diệt tà. Chính là bảo vật trấn thành của Vân Thành. Cái mà con nói đến, chẳng lẽ là Bích Hải? Đúng vậy, cha nuôi nói đúng lắm. Hai cha con nhà này chỉ giỏi làm ta sốt ruột. Mau mau, đem lên cho ta xem. Mạnh thúc thúc cứ yên tâm, tôi đã sai người đi xử lý rồi. Một lát nữa sẽ mang đến. Thiếu gia không xong rồi. Chuyện gì vậy? Bích Hải Ngọc Long đâu? Bích Hải Ngọc Long bị người ta cướp mất rồi. Giữa ban ngày ban mặt, Bích Hải Ngọc Long mà cũng bị cướp sao? Bọn ngươi làm ăn kiểu gì vậy? Nói xem là ai làm. Hắn nói hắn là Diệp Hiền nhà Đường gia. Đúng, chính là Đường gia. Hắn còn nói muốn Trương gia chúng ta phải trả giá. Thì ra là Đường gia. Thật to gan lớn mật. Chẳng lẽ hắn không biết Trương gia sắp được thăng cấp thành trấn quốc thế gia sao? Hắn nói hắn biết, nhưng mà trấn quốc thế gia cũng chẳng ra gì. Hắn chỉ là một gia tộc nhị lưu ở Vân Thành mà dám cuồng vọng như vậy. Hôm nay dám khiêu khích Trương gia, về sau e rằng sẽ khiêu khích đến chúng ta. Thật không thể dung thứ. Người đâu? Bắt Đường gia cho ta. Nếu cứ thế đánh tới, chuyện ta cướp Ngọc Long của Đường gia không phải sẽ bại lộ sao? Cha nuôi đừng nóng vội, bây giờ chúng ta ra tay có phần hơi thiếu chính nghĩa. Chi bằng nhân đại hội thăng cấp thế gia, cho Đường gia biết sự khác biệt giữa hắn và chúng ta như trời với vực. Đến lúc đó tìm cơ hội xử lý hắn. Ngươi đã có kế hoạch rồi. Đúng vậy, cục tức này ta sẽ không dễ dàng nuốt trôi. Đây mới là gia chủ của trấn quốc thế gia thứ 5. Cần phải có Diệp Hiền, Vũ San. Tin tốt đây. Gia gia, sao ông vào không gõ cửa vậy? Xin lỗi. Tin tốt đây. Tin tốt đây. Đường gia chúng ta lần này có thể tham gia thăng cấp trấn quốc thế gia rồi. Người ta đã gửi thiệp mời đến rồi. Thiệp mời? Thật hay giả vậy? Tất nhiên là thật rồi. Trăm họ thế gia đều nhận được thông báo rồi. Diệp Hiền, mau dậy đi. Đi với ta. Nhanh lên. Không phải chỉ là đại hội thăng cấp thế gia thôi sao? Có cần phải kích động vậy không? Bớt nói nhảm, mau đi thay đồ. Dù sao cũng là bạn trai ta. Sao lại không quan tâm đến sự nghiệp gia tộc ta như vậy? Đó là trấn quốc thế gia đó. Không phải ta không quan tâm, ta chỉ là không quan tâm đến mấy chuyện thế tục, không hứng thú thôi. Ngươi quả nhiên nghe được tiếng lòng của ta, có phải không? Rốt cuộc định giấu ta đến khi nào? Tiếng lòng? Tiếng lòng gì chứ? Các ngươi đang nói gì vậy? Lộn xộn hết cả. Ta vừa mới tỉnh ngủ, nói bậy. Ta cũng không biết Vũ San nói gì. Đúng rồi, Vũ San, ngươi xem thử, đại hội thăng cấp là khi nào? Chúng ta còn phải chuẩn bị trước. Ngươi căn bản không hiểu. Ngươi là chiến tôn, còn ta chỉ là một gia chủ tiểu gia tộc. Nếu đến lúc đó cả thiên hạ đều biết chúng ta kết hôn, sẽ nhìn ta thế nào? Bất quá, nếu có thể tấn thăng thành ngũ đại thế gia, ta mới xứng với ngươi. Ai dám nói xấu vợ chiến tôn? Chán sống rồi. Chờ đã. Trên đây viết là chẳng phải là hôm nay sao? Cái gì? Ra ra, ông chuẩn bị xe đi, không kịp nữa rồi. Đi nhanh, mau dậy. Chư vị, hôm nay là đại hội thăng cấp thế gia. Người tham gia là Trương Thiên Hào của Trương gia, Phong Thịnh Khải của Phong gia, Phong Thịnh Khải, thiếu chủ Phong gia, còn có Đường Vũ San của Đường gia. Do Đường gia vô cớ đến muộn vắng mặt, vậy nên hủy bỏ tư cách tham gia của họ. Đường Vũ San của Đường gia đến.
đại hội thăng tiến trấn quốc thế gia. Đường Vũ San của Đường gia bái kiến thủ lĩnh trấn quốc thế gia. Miễn lễ. Tên nhóc ngươi gặp thủ lĩnh trấn quốc thế gia, tại sao không bái? Ta đâu phải người của Bách gia thế tộc các ngươi, lại chẳng có giao tình gì. Tại sao ta phải bái? Ngươi sống trong thế tục thì phải làm theo quy củ. Được lắm, còn ngông nghênh lắm. Không biết còn tưởng ngươi là quốc chủ điện hạ đấy. Thằng nhóc lanh mồm lanh miệng, dám lấy quốc chủ ra đùa giỡn. Ngươi chán sống sao? Cho dù ta chán sống, ngươi dám động vào ta sao? Thằng nhóc, ngươi ngông cuồng lắm, còn không khai báo gia tộc và danh hiệu của ngươi. Đường gia. Diệp Hiên. Thì ra ngươi chính là Diệp Hiên. Thế nào, coi như nể mặt ta. Mục đích chúng ta đến đây là để tấn thăng thế gia, đừng lãng phí thời gian dây dưa với Trương gia. Được rồi. Diệp Hiên của Đường gia tham kiến lãnh chúa trấn quốc thế gia. Vậy mới được chứ. Đường Vũ San, đại hội thăng cấp thế gia hôm nay là sự kiện đỉnh cao, ngàn năm có một. Đường gia các ngươi vô cớ đến muộn, có phải nên cho những người ở đây một lời giải thích không? Đó là bởi vì chúng ta mới nhận được thiệp mời, thời gian căn bản là không kịp. Vậy ý cô là trách móc chúng tôi cố tình gửi thiệp mời muộn sao? Vậy có cần chúng tôi dùng Tiệu 8 người khiêng để mời cô đến không? Vũ San không có ý đó, chỉ là nói sự thật thôi. Theo tôi thấy thì đó đều là lời biện minh của cô thôi. Thực tế căn bản là nhà họ Đường các người đã lên mặt, không coi đại diện bách tộc chúng tôi và tứ đại trấn quốc thế gia ra cái gì cả. Được lắm Đường Vũ San, cơ hội khó có được này, cô không những không trân trọng mà còn dám khinh thường bọn ta như vậy. Chẳng qua chỉ là một con nhỏ quê mùa thôi, lại thật sự coi mình là cái thá gì. Cút nhanh về Vân Thành đi. Đại hội hôm nay không chào đón các người. Loại người này trong cuộc cạnh tranh ngũ đại thế gia này, nhà họ Đường này căn bản không có tư cách cạnh tranh. Cút đi. Thế gia thăng cấp dựa vào thực lực, không phải dựa vào các vị ở đây sủa vài tiếng là có thể thăng cấp thành công. Xin lỗi nhé, tôi quên mất, cậu còn không có tư cách thăng cấp. Làm khán giả thì chỉ việc xem thôi, đừng sủa như chó dại. Nhóc con, ở đây có phần mày lên tiếng sao? Sao nào? Nói họ chứ có nói mày đâu. Diệp Hiên, đây không phải Vân Thành của các người, nói sai lời là có thể mất không chỗ chôn đấy. Để tôi mất không chỗ chôn, để xem ngươi có bản lĩnh đó không. Khẩu khí lớn thật đấy. Ngươi biết bọn ta là ai không? Dám ăn nói ngông cuồng như vậy. Ngươi là ai thì liên quan gì đến ta? Thật không biết nhà họ Đường này làm thế nào mà có được tư cách tham gia đại hội thăng cấp, mà lại phát lối như vậy. Khoác lác, thật là không biết điều. Đường Vũ San, cô có tin không? Bất kỳ ai trong số chúng tôi ở đây đều có thể bóp nát nhà họ Đường các người. Diệp Hiên, nói chuyện phải cẩn thận đấy. Thân phận của những người ở đây ai nấy đều thâm sâu khó lường, không phải loại nhà quê như ngươi có thể so sánh được. Cũng như Phong thiếu bên cạnh tôi, cậu ấy là truyền nhân của quốc sư nhất mạch, tài sản trăm tỷ, lại còn có kim bài do quốc chủ ban tặng. Diệt nhà họ Đường các người cũng chỉ là chuyện cậu ấy động môi thôi. Trương thiếu ngài mới đúng, ngài là hậu duệ của thừa tướng, bối cảnh càng thêm thâm sâu khó lường. So với tôi thì chỉ có hơn chứ không kém. Đường Vũ San, cho dù cô có tư cách tham gia, nhưng tuổi còn trẻ, phải học cách tiết chế. Bây giờ cúi đầu xin lỗi, tin rằng mọi người vẫn có thể tha thứ cho ngươi. Không sai, xin lỗi. Tất cả im miệng cho ta, bảo bọn ta xin lỗi. Ngươi xứng sao? Chỉ với thân phận nhỏ bé này mà có thể ở giữa bách tộc thế gia, khoác lác như vậy, thật là một đám ếch ngồi đáy giếng. Rác rưởi, hay cho một tên cặn bã. Biết ngươi ở đây nói nhăng nói cuội cái gì không? Đường Vũ San, đây chính là thái độ của Đường gia các ngươi sao? Tiêu gia chủ là đám người này ăn nói hàm hồ, sỉ nhục Đường gia ta. Ta thấy Diệp Hiên không làm gì sai cả. Được, bao nhiêu người chen lấn xô đẩy cũng không có được tư cách thăng cấp. Đường gia các ngươi lại không biết điều,
còn dám làm loạn ở đại sự ngàn năm này. Ta thấy các ngươi là không muốn sống nữa rồi. Nếu đại sự ngàn năm này là do đám rác rưởi Bách tộc Thế gia các ngươi dùng để tự thổi phồng lẫn nhau, vậy ta thấy Thế gia thứ năm này cũng đừng làm nữa. Đồ nhà quê không biết quy củ, mau cút ra ngoài cho ta. Chúng ta không hoan nghênh loại Thế gia hạng hai như các ngươi. Vũ San, thấy rõ chưa? Đây chính là cái gọi là Thế gia hào môn, chẳng qua chỉ là một lũ ếch ngồi đáy giếng, cố chấp mà thôi. Thăng cấp kiểu này không cần cũng được, chúng ta đi thôi. Nếu mọi người đều không hoan nghênh Đường gia ta như vậy, vậy Đường gia ta xin dừng tại đây. Chư vị, hữu duyên tái ngộ. Muốn đi không dễ dàng như vậy đâu. Trương Thiên Hào, ngươi muốn làm gì? Nếu các ngươi đến đây gây rối một hồi mà vẫn có thể bình an vô sự rời đi, vậy thì uy nghiêm của Bách tộc bọn ta chẳng phải trở thành trò cười sao? Vậy ngươi muốn thế nào? Tuy hôm nay ta và Trương Thiếu cũng là đối thủ cạnh tranh, nhưng ta đồng ý với lời Trương Thiếu nói. Uy nghiêm của Bách tộc Thế gia không thể xâm phạm. Xâm phạm mất mạng. Trịnh gia Đông Thành ta cũng tán thành với lời Trương Thiếu nói. Nhất định phải cho Đường gia một bài học, để bọn họ vì sự ngông cuồng vừa rồi mà trả giá. Lưu gia Tây Hồ ta cũng đồng ý với lời Trương Thiếu nói. Nhất định phải trừng trị Đường gia. Một Đường gia nhỏ bé gây ra nhiều tai họa như vậy, theo ta thấy chi bằng xóa bỏ thân phận bách tộc của Đường gia, giáng xuống làm thường dân, vĩnh viễn không được ngóc đầu lên. Chư vị thấy thế nào? Bọn ta nguyện cùng chu di nhà Đường. Các ngươi không có tư cách làm như vậy. Hôm nay chúng ta đến đây là để tham gia đại hội thăng cấp Thế gia, không có ý đắc tội với bất kỳ ai. Chính các ngươi khắp nơi gây khó dễ cho nhà Đường ta, đó cũng là do các ngươi không giữ quy củ trước. Sai lầm của nhà Đường hôm nay, tứ đại thế gia chúng ta đều nhìn thấy rõ. Cho dù ngươi có giảo biện thế nào cũng chẳng có tác dụng gì. Biết điều thì mau giao ra gia chủ lạnh nhà Đường quỳ xuống chịu phạt. Có lẽ còn có thể đổi lại một con đường sống. Tặng các ngươi 4 chữ: mơ tưởng hão huyền. Các ngươi vẫn chưa biết thực lực của tinh anh bách tộc chúng ta đâu. Người đâu? Trấn áp Đường gia. Ta Trương Thiên Hào nhà họ Trương lấy máu làm mực, lập huyết thư. Đường Vũ San, Diệp Hiền nhà họ Đường khinh thị đại biểu bách tộc đại hạ, coi thường long uy của trấn quốc Thế gia, vậy nên phế bỏ vị trí bách tộc, đọa làm thường dân, vĩnh viễn trấn áp. Hay Trương Thiếu quả nhiên bá khí, nhà họ Phong ta tự nhiên không thể kém cạnh. Phong Thịnh Khải nhà họ Phong ký huyết thư, nguyện cùng nhà họ Trương vĩnh viễn trấn áp nhà họ Đường. Chư vị, bách tộc các tỉnh tự cổ chí kim, nhất vinh câu vinh, nhất tổn câu tổn. Hôm nay nhà họ Đường ăn nói ngạo mạn, coi thường chúng ta, chắc chắn phải liên thủ trấn áp, để nhà họ Đường vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên được. Trương Thiếu nói đúng, huyết thư này tính thêm ta vào. Nhà họ Đường ngạo mạn vô lễ, làm nhục bách tộc, tính thêm ta vào. Hôm nay định đứng về phía đối lập với bách tộc của Thế gia đại hạ sao? Vũ San, đại hội thăng cấp Thế gia hôm nay e rằng là một cái bẫy của Trương Thiên Hào. Khó trách thiệp mời của chúng ta lại được gửi đến muộn như vậy, là bọn chúng cố ý gây khó dễ cho chúng ta. Yên tâm đi, binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn, bất kể chúng dùng thủ đoạn gì, chỉ cần có ta ở đây, không thể nào lai chuyển nhà họ Đường một chút nào. Đường Vũ San, huyết thư trấn áp bách tộc liên danh, nhà họ Đường các ngươi e rằng sắp biến mất khỏi hàng ngũ hào môn đại hạ rồi. Đây đều là do các ngươi tự chuốc lấy. Biến mất? Ngươi chưa có thực lực đó đâu. Giả vờ giả vịt. Ta thấy ngươi căn bản là không hiểu hàm lượng của tờ huyết thư này. Tên này nói không chừng chỉ là một tên thuộc hạ của nhà họ Đường, căn bản không biết nhà họ Đường hiện đang phải đối mặt với nguy cơ gì. Vậy sao? Thế nhưng sao ta lại cảm thấy ta chỉ cần vung tay lên là có thể giải quyết một chuyện nhỏ nhặt này? Ngươi, mặc dù mấy người bọn ta không thể sánh bằng một đầu ngón tay mấy đại thế gia trấn quốc, nhưng chúng tôi cũng có thể đại diện cho cả tòa nhà này, trăm tộc đỉnh cấp của các tỉnh. Nói cách khác, nhà họ Đường các người là đang đối đầu với tất cả chúng tôi.
các thế gia đỉnh cấp. E rằng ngay cả điều này ngươi cũng không hiểu sao? Vậy sao? Nhưng mà kiến có nhiều đến đâu cũng không cắn được con cự long. Bay trên trời, đống phế vật chất thành núi cũng chỉ là rác rưởi. Ngươi nói cái gì? Tin hay không, bây giờ ta sẽ lấy mạng ngươi, Phong thiếu. Cần gì phải chấp nhặt với loại hạ đẳng này chứ? Điều chúng ta cần làm bây giờ chính là để bọn họ trơ mắt nhìn nhà họ Đường diệt vong, nếm trải sự tuyệt vọng. Người hãy nhớ kỹ, từ khi bọn ta ký vào huyết thư, khoảnh khắc đó, mối quan hệ của tất cả bọn ta, bối cảnh thế lực, đồng loạt ra tay, bắt đầu tiêu diệt nhà họ Đường các ngươi. Đáng tiếc, cái gọi là tất cả quan hệ và bối cảnh của các ngươi cộng lại cũng không thể lay chuyển nhà họ Đường một chút nào. Vậy thì chúng ta cứ chờ xem, không quá 3 ngày, nhà họ Đường nhất định diệt vong. Hai lão già, các ngươi cứ luôn miệng nói đại hội thăng cấp thế gia này là sự kiện ngàn năm có một, lại bị kẻ có tâm quấy rối, làm cho giống như trò trẻ con vậy. Có quản hay không? Người tên hạ nhân của nhà họ Đường này dám nói chuyện với ta như vậy, chán sống sao? Nay đắc tội với đại hạ, đại diện trăm tộc trên dưới, đó là nhà họ Đường các ngươi tự chuốc lấy. Tại sao chúng ta phải quản? Ngươi vừa rồi không phải còn khoác lác khá lắm sao? Hay cho câu tự chuốc lấy? Được, nếu đã như vậy, vậy ta Diệp Hiền hôm nay sẽ thay các ngươi dạy dỗ một phen. Đừng có mặt dày nữa, chỉ bằng ngươi còn kém xa lắm. Có bản lĩnh gì cứ việc thi triển ra, ta sẽ cho ngươi biết thế nào là tuyệt vọng. Nhà họ Đường bây giờ chính là một cục than nóng phỏng tay. Đại hạ ai dám đứng về phía các ngươi, đó chính là tự tìm đường cụt. Bỏ cuộc đi, không ai có thể giúp các ngươi đâu. Vậy các ngươi đánh giá bản thân cao quá rồi đấy. Cái các ngươi gọi là đại diện trăm hào thế gia, bên ngoài trông thì oai phong lẫm liệt, thực chất lại như hổ giấy. Đối phó với các ngươi, ta có cả vạn cách. Không cần 3 ngày, 3 phút, ta muốn tất cả mọi người ở đây đều phá sản, không chừa đường sống. Ta không nghe nhầm chứ? Hắn ta lại nói muốn cho tất cả mọi người ở đây đều phá sản. Thằng nhóc này e là điên rồi sao? Khiến tất cả mọi người phá sản trong 3 phút. Ngươi đừng có nằm mơ giữa ban ngày. Ta thấy cái này của ngươi không phải là kế hoạch, mà là trò hề. Đừng có phí thời gian vào cái tên này nữa. Mau gọi điện cho bệnh viện tâm thần, đem tên thần kinh này đi. Cho dù là trấn quốc thế gia chúng ta liên thủ, muốn một câu nói khiến nhiều người ở đây như vậy phá sản toàn bộ, cũng phải tốn chút thời gian. Chỉ bằng ngươi, thật là si tâm vọng tưởng. Khó trách gần 100 năm nay Đường gia vẫn luôn là nhị lưu gia tộc. Cái tên không biết điều này, cuồng vọng tự đại, hôm nay phải diệt trừ. Đừng vội, 3 phút sắp hết rồi, chúng ta hãy chờ xem. Chư vị, ta thấy vẫn là đừng nên phí thời gian vào tên thần kinh này nữa, cứ trực tiếp lấy mạng hắn là được rồi. Vừa hay để tế huyết thư lên danh bách tộc của ta. Đề nghị này hay đấy, trấn áp Đường gia. Trước tiên bắt đầu từ tên này đi, ta xem ai dám. Bây giờ mới nghĩ đến bảo vệ tên này sao? Muộn rồi, Đường gia các ngươi không bao che được đâu. 3 phút đến rồi. Chẳng lẽ tên tiểu tử này thật sự có thể làm được? Tuyệt đối không thể. Đúng là chưa từng nghe thấy bao giờ. Theo ta được biết, người có năng lực này ở đại hạ chỉ đếm được trên một bàn tay. Ngươi nói cái gì? Trương gia hiện tại bị cô lập, đang trên bờ vực phá sản rồi. Bọn họ làm sao vậy? Cái gì? Ngươi là nói khách hàng lớn nhất của Phong gia chúng ta muốn đoạn tuyệt quan hệ với chúng ta và vĩnh viễn không hợp tác nữa? Chẳng lẽ đây mới là thực lực chân chính của Chiến Tôn Điện? Chỉ là phần nổi của tảng băng chìm về thực lực chân chính mà thôi. Chẳng lẽ thật sự là hắn làm? Tuyệt đối không thể. Ngươi đã làm thế nào? Chỉ một câu nói đơn giản đã phế bỏ toàn bộ đại biểu bách tộc. Người rốt cuộc là ai? Ta là ai không quan trọng, quan trọng là ta có thực lực này. Vậy dám hỏi các hạ,
Hôm nay đến đại hội thăng cấp thế gia của ta, rốt cuộc là có mục đích gì? Hôm nay ta đến chỉ là muốn xem một đại hội thăng cấp thế gia công bằng, công chính, công khai, nhưng không ngờ lại bị một lũ cờ hó sủa không ngừng, hướng ta mà nhe nanh múa vuốt. Ngươi, thế nào rồi, Tiêu gia chủ? Đại hội thăng cấp thế gia này có thể chính thức bắt đầu chưa? Đương nhiên có thể. Vậy thì bắt đầu đi. Nhưng Diệp tiên sinh, nếu ngài cũng là đại diện của Đường gia, đại hội thăng cấp này e rằng không cần phải so sánh nữa. Dù sao, những người này đều kém xa ngài. Ta đã nói rồi, ta muốn là sự công bằng. Ta không đại diện cho Đường gia. Các ngươi cứ theo quy tắc của các ngươi mà làm. Thắng thua chúng ta nhận. Được. Vậy kết cục dù thế nào, cũng xin Diệp tiên sinh đừng trách chúng ta. Đại hội thăng cấp thế gia chính thức bắt đầu. Mời Trương gia Trương Thiên Hào, Phong gia Phong Thịnh Khải, Đường gia Đường Vũ San đứng giữa hội trường. Điều kiện thăng cấp trấn quốc thế gia đầu tiên chính là so tài sản. Chúng ta đã bí mật điều tra rõ ràng, bây giờ chính thức tuyên bố. Trương gia hiện có tài sản 500 tỷ, doanh nghiệp dưới trướng trải rộng khắp các tỉnh Đại Hạ. Phong gia hiện có tài sản 300 tỷ, kém hơn một bậc. Đường gia chỉ có 100 tỷ. Đường tiểu thư, xem ra cô với chúng ta vẫn còn chút chênh lệch. Cuộc so tài này xem ra Trương thiếu gia đã thắng chắc rồi. Chúc mừng. Nếu không có dị nghị gì khác, vậy ta tuyên bố phần so tài sản Trương gia. Khoan đã, Diệp tiên sinh, chẳng phải lúc nãy ngài nói muốn so tài công bằng công chính sao? Ngài là nhân vật lớn như vậy, sẽ không muốn nuốt lời chứ? Ngươi nghe thấy từ tai nào ta nói nuốt lời? Phải đó, Diệp tiên sinh, việc này không hợp quy củ. Trăm tộc thiên hạ đều đang nhìn đấy. Ta chỉ muốn nói, cái cuộc điều tra của các ngươi có chút không được chặt chẽ. Trăm tộc thế gia này có bất kỳ động tĩnh gì đều không thể thoát khỏi pháp nhãn của trấn quốc thế gia ta. Chỉ chút chuyện nhỏ này chúng ta không đến nỗi không điều tra rõ ràng. Bảng xếp hạng này tuyệt đối chân thực. Diệp tiên sinh cứ việc điều tra. Nhưng theo ta được biết, tài sản của Đường gia hiện tại ít nhất vạn tỷ. Với quy mô và thực lực hiện tại của Đường gia, có thể có tài sản trăm tỷ đã là rất khó khăn rồi. Im miệng, đến lượt ngươi lên tiếng sao? Ta ở Đường gia lâu như vậy, ta rõ nhất. Ta chẳng phải vì danh tiếng của Diệp tiên sinh mà suy nghĩ sao? Nếu không thì để Đường tiểu thư đưa bằng chứng tài sản vạn tỷ ra đây. Đường gia thật sự có. Khi nào ta có tài sản vạn tỷ trong túi cô đó? Mở ra xem đi. Sức nặng của tấm thẻ đen này chắc hẳn các vị ở đây đều rõ trong lòng rồi chứ. Đây là thẻ đen tối thượng. Sao Đường gia lại có thẻ đen tối thượng? Nghe nói chỉ người có thân giá vạn tỷ mới có thể sở hữu tấm thẻ đen tối thượng này. Bây giờ tài lực của Đường gia chắc hẳn ở trên các vị rồi chứ. Việc phát hành thẻ đen lớn như vậy, những người như chúng ta sao chẳng có tin tức gì cả? Bởi vì ngươi không đủ tư cách. Tiêu gia ta là đứng đầu tứ đại thế gia, ít nhiều cũng có chút quan hệ. Ta cũng chưa từng nghe nói khi nào phát hành một tấm thẻ đen tối thượng cho Đường gia. Diệp tiên sinh, tấm thẻ đen tối thượng này e rằng là của ngài. Nếu như vậy, vậy Đường tiểu thư thân giá vạn tỷ cũng không tính là gì. Quả nhiên trấn quốc thế gia không phải dễ dàng qua mặt như vậy. Thăng cấp thất bại không đáng sợ. Chuyện này nếu truyền ra ngoài, cả đời mất mặt xấu hổ, trở thành trò cười cho thiên hạ. Ngươi cũng không muốn Đường gia cả đời trở thành trò cười chứ? Vậy nhé. Cũng đừng nói
Chúng ta nhắm vào Đường gia không có lý do. Vừa hay hôm nay người đến quan lễ có một vị giám đốc của Ngân hàng Thế giới, không bằng để hắn nghiệm chứng một phen. Diệp tiên sinh, ngài thấy thế nào? Được. Phải. Thế nào? Cái thẻ này rốt cuộc là họ Diệp hay là họ Đường? Tổng bộ truyền đến tin tức, cái thẻ này chính là 3 ngày trước phát hành cho Đường gia thẻ đen tối thượng. Thẻ đen tối thượng. Tiêu Vũ, trận tỷ thí này Đường gia thắng rồi chứ? Đường gia có phải là có thể thăng cấp thành trấn quốc thế gia thứ 5 rồi không? Đường tiểu thư quả nhiên tài lực ngút trời. Trận tỷ thí này là thắng rồi. Nhưng thăng cấp trấn quốc thế gia chỉ có tiền vẫn chưa đủ. Ý của Tiêu gia chủ là Diệp tiên sinh không biết, tài lực chỉ là một trong những tiêu chuẩn đánh giá. Quan trọng hơn là truyền thừa và cống hiến. Ví dụ như Tiêu gia ta là hậu duệ của đại tướng bên cạnh, quốc chủ khai quốc đại hạ, ngàn năm truyền thừa. Đối với đại hạ có cống hiến không thể thay thế, cho nên mới ngồi lên vị trí đứng đầu trấn quốc thế gia. Thế gia không có truyền thừa, cho dù có nhiều tiền thì cùng lắm cũng chỉ là một kẻ mới phất, hoàn toàn không xứng với danh hiệu thế gia. Nói như vậy, truyền thừa và cống hiến cũng là một trong những tiêu chuẩn đánh giá tư cách thăng cấp, đúng chứ? Đương nhiên. Hơn nữa là quan trọng nhất, còn quan trọng hơn tài lực nhiều. Chính thức giới thiệu lại, ta là Trương Thiên Hào, thượng kinh Trương gia, là hậu duệ đời thứ 38 của thừa tướng năm xưa. Đúng vậy, truyền thống và cống hiến của Trương thiếu, ngay cả quốc sư nhất mạch Phong gia cũng tự thấy hổ thẹn. Còn Đường gia các ngươi cũng chỉ là nhị lưu gia tộc gần trăm năm, trở lại đây mới dần dần có chút khởi sắc, muốn ngồi vào vị trí thế gia thứ 5, e rằng vẫn chưa đủ tư cách. Thật là ngại quá. Diệp tiên sinh, xem ra ngài phải uổng công vô ích rồi. Điều lệ này không phải là do các vị đặt ra tạm thời đấy chứ? Diệp tiên sinh, đây vốn là quy tắc thăng cấp của thế gia. Ngài không biết cũng là điều bình thường. Chúng tôi tuyệt đối không có ý nhắm vào ngài. Diệp tiên sinh, chúng tôi biết thủ đoạn và bản lĩnh của ngài, nhưng dù ngài có thần thông quảng đại cũng không thể thay đổi sự thật là Đường gia truyền thừa bạc nhược. Đường gia truyền thừa bạc nhược, đó chỉ là do các vị ngu muội vô tri mà thôi. Trong vòng 3 phút hãy mang thánh chỉ đến cho ta. Diệp Hiên, hôm nay đã nể mặt ngươi lắm rồi, cho nên không biết điều. 3 phút còn mang thánh chỉ đến. Ngươi có biết bây giờ những lời ngươi nói đã có ý sỉ nhục quốc chủ không? Chúng ta có thể xử tử ngươi ngay tại chỗ. Ngươi thử động vào ta xem. Được. Người đâu? Bắt Diệp Hiên cho ta. Quốc chủ đặc sứ giá đáo. Đặc sứ đại nhân, ngài sao lại đến đây? Đặc sứ quốc chủ, hôm nay là đại hội thăng cấp của ngũ trấn quốc thế gia, tôi chẳng lẽ không thể thay mặt quốc chủ đến xem sao? Không, Tiêu mỗ không có ý đó. Hôm nay tôi đến là thay mặt quốc chủ tuyên bố 3 đạo thánh chỉ ngự lệnh. 3 đạo thánh chỉ ngự lệnh. Điều này sao có thể? Đặc sứ đại nhân, năm đó Bát Vương tạo phản, quốc chủ cũng chỉ hạ 2 đạo thánh chỉ ngự lệnh để chiến tôn đi bình loạn. Ngài nói quốc chủ hạ 3 đạo ngự lệnh, chẳng lẽ là đang giễu cợt tôi? Ngươi đang nghi ngờ ta? Không dám. Chỉ là ngài nói có hơi nguy hiểm, tôi có hơi không dám tin. Ngươi có nhận ra thanh kiếm này không? Đây chẳng phải là bảo vật trấn quốc của đại hạ, do nhân hoàng để lại. Thần hiên viên kiếm sao? Chính là thanh hiên viên kiếm này, nó vẫn luôn bị phong ấn, cho nên mới để Đường gia thay mặt bảo quản, để tránh kẻ ra nhòm ngó. Cho nên Đường gia những năm qua vẫn luôn ẩn danh, làm việc khiêm tốn. Hiện giờ Đường gia đã giải được phong ấn của hiên viên kiếm, thần khí trấn quốc tái hiện nhân gian, lại dâng tặng cho hoàng thất đại hạ, công đức vô lượng. Sao có thể như vậy được? Đường gia sao có thể có tầng quan hệ này chứ? Trương thiếu chẳng lẽ cho rằng thanh hiên viên kiếm này là giả? Quốc chủ ngự lệnh tại đây,
Đường ra Đường Vũ San tiến lên nghe lệnh. Đường ra bảo vệ hiên viên kiếm có công. Hôm nay, thân phận của Đường ra Thiên Niên Hộ Kiếm có thể công khai. Ta hỏi các ngươi, truyền thừa và cống hiến này cùng với cái trong miệng các ngươi, Đường ra rốt cuộc đã đủ tư cách chưa? Đương nhiên đủ tư cách. Đường ra bảo hộ trấn quốc thần khí gần 1000 năm, phần công lao kế thừa này ngay cả bọn ta cũng tự thấy hổ thẹn. Nếu đã như vậy, bất kể là tài sản tài lực hay là di sản kế thừa, Đường ra đều hơn hai nhà kia. Vậy thì vị trí thế gia thứ 5 này, Đường ra hẳn là ngồi vững rồi chứ? Đương nhiên có thể. Từ hôm nay trở đi, Đường ra chính là trong đại hạ thế gia trấn quốc thứ 5, ngang hàng với bọn ta, cùng nhau quản lý trăm họ thiên hạ. Đường tiểu thư, non cao đường xa, về sau cô nhất định phải cẩn thận hành sự, đừng để ta bắt được điểm yếu gì. Đặc sứ đại nhân, nếu đã như vậy, đại hội thăng cấp hôm nay cũng đến đây là kết thúc. Bọn ta xin phép cáo từ trước. Ai cho các ngươi đi? Quốc chủ ngự lệnh có 3 đạo, ta vừa rồi chỉ công bố 1 đạo, bây giờ ta sẽ công bố đạo thứ 2. Đặc sứ đại nhân, còn có chuyện gì sao? Tứ đại trấn quốc thế gia, Tiêu gia Tiêu Vũ, Mạnh gia Mạnh Đức Minh, cùng với một trong trăm họ thượng kinh, Trương gia Trương Thiên Hào, bước lên nghe lệnh. Tứ đại trấn quốc thế gia quản lý trăm họ không chu toàn, coi trời bằng vung, kết bè kết phái, khiến trấn quốc thế gia rối ren như nồi cám. Hôm nay liền phế trừ vị trí thế gia, tịch thu gia sản Chu Di tam tộc, đuổi ra khỏi đại hạ. Đặc sứ đại nhân, chuyện này sao có thể như vậy được? Nhất định là có kẻ gian hãm hại bọn ta. Xin quốc chủ minh xét. Hãm hại? Ngươi uy hiếp các gia tộc khác chỉ để bảo vệ con nuôi của ngươi, chuyện này thật sự không ai biết sao? Ngươi ngậm máu phun người. Đặc sứ đại nhân, ngài đừng nghe hắn ngậm máu phun người. Diệp Hiên, ngươi tính là cái thá gì? Ta thấy ngươi là không muốn sống nữa rồi. Vô lễ. Đứng trước mặt ngươi chính là đánh lui địch 1000 dặm, hộ quốc hữu công, vạn người kính ngưỡng, đứng trên vạn người, chiến tôn điện điện chủ. Chiến tôn đại nhân? Cái gì? Hắn là chiến tôn? Vài trò bẩn thỉu mà các ngươi làm, ai nấy cũng đã sớm biết rồi. Ngươi tên rác rưởi này, làm việc ngang ngược, cường hào ác bá, thậm chí còn dám đánh thương Đường gia gia chủ, cướp đoạt Bích Hải Ngọc Long. Các ngươi rốt cuộc là thế gia hay là thổ phỉ? Hắn vậy mà là chiến tôn? Đã biết rồi thì còn không mau cút ra ngoài, chờ đợi xử lý. Chiến tôn đại nhân, cảm tạ ngài vì quốc chủ lôi ra những kẻ bại hoại này. Trách nhiệm của ta, vậy ta liền tuyên bố đạo thứ 3. Thánh chỉ ngự lệnh. Đường tiểu thư, ta xin chúc mừng cô trước. Quốc chủ có lệnh, hôm nay ban thưởng cho chiến tôn Diệp Hiền, Đường ra Đường Vũ San, hai người kết làm phu thê, vĩnh kết đồng tâm, bách niên hảo hợp, và sắc phong Đường Vũ San làm thủ lĩnh thế gia, thay thế tứ đại thế gia, quản lý thiên hạ bách tộc. Thế nào, cái đại lễ này đấy, nàng có thích không? Ta đã chuẩn bị rất lâu rồi. Gả cho ta đi. Làm gì thế? Có nhiều người đang nhìn. Mặc kệ đi, nàng là quốc chủ mà, thân sắc. Nếu nàng không đồng ý, chính là kháng chỉ. Ta đồng ý.